Người đàn ông này đang cầu hôn cô gái mà mình thích, nhưng lễ vật mà anh mang đến lại là một con lợn, trên cổ con lợn còn được buộc một sợi dây duy băng màu đỏ. Người đàn ông từ từ quỳ xuống đất, anh nói rằng mình nguyện chăm sóc cô cả đời. Sau đó cô gái vui vẻ đồng ý, bọn họ cùng nhau xây dựng gia đình, còn chuẩn bị đón đứa con đầu lòng của mình. Nhưng đúng vào lúc Haesik đang mừng như được mùa, hào hứng đặt tên cho con, thì nguy hiểm cũng đang từ từ đến với anh. Bởi vì Thế vận hội Olympic được tổ chức tại Seoul, nên chính phủ ra quyết định chỉnh đốn lại việc quản lý môi trường, mà trang trại lợn của nhà Haesik lại nằm trên con đường Thế vận hội chạy qua để rước đuốc. Nếu trong quá trình phát sóng trực tiếp nhìn thấy trang trại lợn vừa bẩn vừa hôi này, nhất định mọi người sẽ nghĩ rằng Hàn Quốc là một quốc gia lạc hậu. Vì để thể hiện lòng yêu nước, một nhóm người đã tới tìm Haesik, yêu cầu ông tháo dỡ trang trại lợn để làm đẹp môi trường. Nhưng Haesik không đồng ý, không phải là ông không yêu nước, mà ông nghĩ trang trại lợn này không hề khiến ai mất mặt. Lúc mấy người họ đang nói chuyện thì Yang Sun đi ra. Vì không muốn làm cho vợ tức giận, Haesik bảo đám người đó mau chóng rời đi, nhưng đám người lại khó chịu với hành động xô đẩy của ông, bèn lao vào đánh đấm. Lúc này bỗng nhiên có một người đàn ông từ trong xe bước xuống, trên người mặc bộ vest sang trọng, chân đi giày da bóng loáng. Ông ta giơ cây gậy lên, giáo huấn bọn cấp dưới không hiểu chuyện, sau đó lại mời Haesik một điếu thuốc lá. Sở dĩ ông ta làm như vậy cũng là vì suy xét tới đại cục, không thể để mấy người nước ngoài cười nhạo đất nước mình được. Ông ta tưởng rằng có thể thuyết phục được Haesik, nhưng không ngờ vẫn bị anh từ chối. Nhìn bóng lưng hai vợ chồng đi vào nhà, ông ta lộ ra bộ mặt đạo đức giả, nở một nụ cười ác độc. Nửa đêm, ông ta dẫn theo đàn em của mình tới trang trại lợn. Nếu như Haesik đã không tự nguyện phá rỡ, vậy thì ông ta sẽ dùng lửa để hóa mọi thứ thành tro bụi. Lúc Haesik chạy tới thì tất cả đã muộn rồi. Những người hàng xóm xung quanh khuyên anh mau đi tố cáo bọn họ, còn nói ông ta sẽ đứng ra làm chứng tại tòa án nếu cần thiết. Vì thế, Haesik đã tới phiên xét xử, nhưng khi thẩm phán bắt đầu đặt câu hỏi, những người hàng xóm trước đây đã hứa rằng sẽ giúp anh làm chứng, lại lần lượt đổi ý. Lúc đó có thể họ đã nhìn lầm người, cuối cùng vì không đủ bằng chứng, người đàn ông kia được tuyên bố vô tội. Ông ta vui như chảy hội, đứng lên vỗ tay bôm bốp, nhưng Haesik không cam tâm, ông quỳ xuống trước mặt người hàng xóm, hỏi anh ta tại sao lại phản bội mình. Người hàng xóm nói, ông ta đã bị nhóm người đó đe dọa, nếu như không làm như những gì ông ta nói, thì chính anh ta cũng không được sống yên ổn. Haesik đã ghi âm lại toàn bộ cuộc nói chuyện, rồi mang nó đến cho công tố viên O nghe. Sau đó anh lại lấy ra tài liệu mình đã chỉnh sửa xong, nói rằng ông đã tự điều tra qua rồi, mỗi lần Gubai Úc muốn phá rỡ gì đó thì nơi đó đều xảy ra hỏa hoạn. Mặc dù không biết tại sao các nhân chứng lại thay đổi lời khai, nhưng dựa trên tình hình hiện tại, chắc chắn là Gubai Úc cố ý làm ra chuyện đó. Vì để nhờ công tố viên O giúp mình điều tra, Haesik lấy số tiền tiết kiệm để xây nhà ra đưa cho ông ta. Ông nghĩ rằng nếu con trai mình sinh ra trong một trang trại lợn, sau này lớn lên chắc chắn sẽ bị người khác cười nhạo, nhưng so với mùi phân lợn thì việc bị những người đó bắt nạt mà không thể phản kháng lại, càng làm ông cảm thấy hổ thẹn với đứa con của mình. Vậy nên cho dù là đánh đổi hết tất cả, Haesik cũng muốn vạch trần sự thật, lật đổ Gubai Úc. Công tố viên O đồng ý sẽ giúp đỡ Haesik. Nhưng Haesik vừa mới xoay người rời đi, ông ta đã gọi điện thoại cho Gubai Úc nói rằng mọi thứ đã trở nên khó khăn hơn, sợ là phải có phương pháp ứng phó khác. Vì vậy trên đường về nhà, Haesik thấy có một chiếc xe đỗ ngang đường. Ông xuống xe định đi tới hỏi thăm, lại phát hiện ra người ngồi bên trong chính là người đàn ông mà anh đang muốn đánh bại. Chớp mắt, người đàn ông ngồi ở trong rừng, rót ra 2 ly rượu, một ly tự mình uống, ly còn lại thì rải xuống đất. Mà lúc này Haesik đang bị treo lơ lửng trên cây đằng sau lưng ông ta. Sau đó ông ta nói, con người nên biết việc thấy đủ mà dừng, chứ không phải cứ lao về phía trước như con thiêu thân lao vào lửa, nên biết khi nào thì bản thân nên dừng lại. Khi rời đi, ông ta đã đá cái ghế đổ xuống, còn ngụy tạo cái chết của Haesik thành tự sát. Khi Jong Sun nhận được điện thoại vội vàng chạy tới, nhìn thấy thi thể của chồng mình đã lạnh ngắt từ bao giờ. Cô không dám tin, chỉ vì trang trại lợn mà chồng cô lại mất mạng. Ngày hôm sau, công tố viên O đã nhận được một cốp xe chất đầy tiền mặt. Đúng vào lúc ông ta đang vui mừng hớn hở, Jong Sun lại tìm tới, bởi vì cô không hề biết bộ mặt thật của công tố viên O, cũng không tin rằng chồng mình tự sát. Jong Sun cầu xin công tố viên O hãy tiếp tục điều tra. Tuy nhiên, sau khi nghe những lời cô nói, công tố viên O lại lấy ra món đồ mà hôm qua Haesik đã đưa cho ông ta, nói rằng Haesik không hề tìm được bất kỳ chứng cứ nào. Hơn nữa, ông ấy còn uống say rồi liên tục nói không muốn sống nữa. Sau đó ông ấy đã để lại số tiền này, nhờ công tố viên gửi lại cho cô. Jong Sun nghe xong thì khóc như mưa. Cô cũng chẳng hề mảy may nghi ngờ công tố viên, chỉ nghĩ rằng chồng mình thực sự đã tự tử. Nghĩ tới đứa con trong bụng vẫn chưa chào đời, Jong Sun quyết định đi tới một nơi khác để sinh sống. Cô ấy mang theo một đàn lợn, chuyển đến một thôn khác. Nhưng dân làng ở đây không hề thân thiện chút nào. Họ không đồng ý việc không khí trong lành trong thôn sẽ bị ô nhiễm, mà nuôi lợn thì lại có mùi rất nặng. Vì để đuổi Jong Sun ra khỏi thôn, một nhóm người hùng hổ tới tìm cô dọa nạt, nhưng Jong Sun không hề sợ hãi. Trong lúc đang cãi nhau qua lại, Jong Sun lại bị vỡ nước ối. Dân làng thấy vậy, bèn vội vàng đỡ đẻ giúp cô. Nhìn thấy đứa trẻ được sinh ra một cách thuận lợi, Jong Sun đã tự nói, mình à, đây là Kang Ho của chúng ta, em sẽ cố gắng nuôi con khôn lớn. Sau đó dân làng đã coi Jong Sun là bạn, nhưng cùng với việc Kang Ho từ từ lớn lên, các bạn cùng lớp cũng ghét cậu bé vì mùi trên người cậu, không chỉ lấy giày đập vào đầu cậu,
còn làm ra vẻ mặt rất ghê tởm. Kang Ho tức giận bèn lao tới đánh nhau với bạn học. Nhưng sau khi người mẹ biết chuyện đó, bà không những không an ủi cậu, còn lấy lý do cậu nói bậy, cầm cây roi mây đánh vào chân cậu để giáo huấn. Lúc ăn cơm, bà mẹ còn không cho phép Kang Ho ăn no, nhưng lại bắt cậu phải học hành thật nghiêm túc, chỉ có trở thành thẩm phán hoặc công tố viên mới không có ai khinh thường cậu nữa. Lúc cậu làm sai 3 câu trên 100 câu hỏi, bà bèn bắt cậu chép đi chép lại 100 lần. Dần dần, hình ảnh mẹ trong lòng Kang Ho biến thành một người mẹ xấu xa, nhưng người không may mắn không chỉ có mình cậu, mà còn có cả Mi-ju nữa, bởi vì người bố trọng nam khinh nữ, mà mẹ cô lại sinh liên tiếp 3 cô con gái, nên bà thường xuyên bị ông ta đánh đập dã man, trên mặt không có chỗ nào là lành lặn. Mi-ju bé xíu đi tìm người bố của mình để nói chuyện, nhưng lại thấy bố đang nhảy nhót với cô gái khác trong quán bar, còn nói những lời tình tứ cực kỳ buồn nôn. Vậy nên Mi-ju bèn chạy tới, véo lấy tay ông ta rồi hung hăng cảnh cáo, nếu như không muốn có cùng ngày dỗ với bà thì mau cút về nhà ngay lập tức. Trước khi đi, Mi-ju còn quay lại nhìn sơn móng tay màu đỏ của người phụ nữ. Cô bé tự hỏi liệu có phải sơn móng tay như thế thì bố mới đối xử tốt với mẹ hơn một chút không. Vì vậy, trong lúc bà mẹ đang ngủ ngon lành, cô bé đã lấy cây bút đỏ của mình ra, tô lên từng ngón tay một cho mẹ. Nhiều năm trôi qua, Mi-ju và Kang Ho đều đã trưởng thành. Hôm đó, các bạn cùng lớp đang chơi bóng đá với nhau. Kang Ho một mình đi vào nhà kho của trường để học, nhưng cậu vừa mới bước vào, Sam-sik đã chạy tới khóa cửa nhốt cậu lại, bởi vì từ nhỏ đến lớn cậu ta đã thích Mi-ju. Nhưng người trong lòng Mi-ju lại là Kang Ho, vậy nên Sam-sik đã dùng cách ấu trĩ này để bắt nạt Kang Ho. Nhưng chuyện cậu ta có nằm mơ cũng không ngờ tới chính là lúc đó Mi-ju cũng đang ở bên trong. Cô ấy biết hôm nay là sinh nhật của Kang Ho nên đã cố ý làm cơm cuộn rong biển cho cậu để chúc mừng, nhưng Kang Ho lại chỉ ăn có 5 miếng, bởi vì một khi ăn no thì sẽ buồn ngủ, mà buồn ngủ thì không thể học hành nghiêm túc được. Những năm qua bị ảnh hưởng bởi mẹ, Kang Ho không còn giống với những đứa trẻ đồng trang lứa nữa. Lúc cậu chuẩn bị quay về lớp học, lại phát hiện cửa đã bị khóa. Vài tiếng đồng hồ cứ thế trôi qua, Jong-sun đã nấu một bàn thức ăn, ngồi chờ cậu con trai về nhà. Trong lúc lo lắng, bà đã gọi người trong thôn cùng nhau đi tìm. Tiếng động ồn ào đã đánh thức Sam-sik. Lúc biết được Mi-ju chưa về nhà, cậu ta liền vội vã chạy tới nhà kho của trường, mà lúc này Mi-ju đã chịu đói cả ngày, chỉ có thể ăn phần thừa còn lại của hộp cơm. Đột nhiên cô lại bị mắc nghẹn, Kang Ho bèn đứng lên giúp cô, không ngờ cửa đột nhiên bị mở ra. Sam-sik đứng đầu tiên nhìn thấy hai người bọn họ đang ôm nhau thì tức tới xì khói đầu. Jong-sun cũng rất tức giận, chẳng bao lâu nữa là thi đại học rồi, nhưng con trai bà lại trốn ở chỗ này yêu đương. Bà thu dọn đồ đạc giúp cậu rồi lạnh lùng rời đi. Kang Ho không giải thích cũng chẳng phản kháng, bởi vì theo như cậu nghĩ, mẹ sẽ chỉ chú ý tới kết quả, chứ không hề quan tâm đến quá trình. Sau khi về nhà, Jong-sun nói bà đã nấu canh rong biển rồi, nhưng Kang Ho lại không muốn ăn. Cậu xoay người đi vào phòng học. Chớp mắt đã đến kỳ thi tuyển sinh đại học. Jong-sun chở Kang Ho đến cổng trường, nghiêm khắc dặn dò cậu như một người giáo viên khó tính. Đọc kỹ câu hỏi, để ý thời gian, bữa trưa cũng đừng ăn no quá. Kang Ho liền gật đầu. Đúng vào lúc cậu chuẩn bị đi vào, lại nhìn thấy Mi-ju tới để cổ vũ cho cậu. Vì màu may mắn của hôm nay là màu vàng, nên cô đã sơn móng tay của mình màu vàng, còn chuẩn bị thêm cả một chiếc thìa may mắn nữa. Đợi đến khi Kang Ho thi xong là hai người bọn họ có thể cùng nhau ăn cơm một cách thoải mái rồi. Có người quan tâm mình như vậy, Kang Ho vô cùng vui vẻ. Tuy nhiên, cậu còn chưa kịp bước vào cổng trường thì một chiếc xe máy bất ngờ lao về phía Mi-ju. Lúc Mi-ju tỉnh lại thì cô đã được băng bó cẩn thận nằm trong bệnh viện. Nhìn thấy Kang Ho ngồi ở bên cạnh mình, cô mới biết cậu vì cô mà đã từ bỏ kỳ thi lần này. Nhưng Kang Ho lại an ủi cô không sao, mà không hề biết rằng lúc này bà mẹ đang vui vẻ tới tảo mộ cho chồng, nghĩ đến việc mình đã chờ ngày này không biết bao lâu rồi. Jong-sun nhờ chồng nhất định phải phù hộ cho con trai thi thật tốt, nếu như biết được con trai mình không tham gia kỳ thi, không biết bà ấy sẽ như thế nào. Buổi tối, Kang Ho từ bệnh viện trở về nhà, lúc biết được cậu không tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học, Jong-sun tức gần chết. Bà chất vấn con trai tại sao lại cứ luôn đi lo chuyện bao đồng như vậy, bà đã chờ ngày này nhiều năm như vậy rồi, lẽ nào kết quả lại chỉ như này sao? Nghe những lời nói này của mẹ, Kang Ho không nhịn nổi nữa, cậu oán hận mẹ vì luôn áp đặt mọi chuyện lên mình, thay vì nói cuộc sống là của chính cậu, không bằng nói là của mẹ thì đúng hơn. Sau đó Kang Ho lại nhắc tới người bố của mình, mặc dù nghe nói bố đã chết oan, nhưng chuyện đó cũng chẳng phải do cậu gây ra. Dựa vào cái gì mà cậu phải làm theo yêu cầu của mẹ, trở thành một công tố viên hoặc thẩm phán? Những lời này như con dao đâm từng nhát vào tim Jong-sun. Bà tát cho con trai mình một cái, rồi tuyệt vọng nói, vậy thì bà có thể trách ai đây? Nếu như Kang Ho thực sự muốn chạy trốn, vậy thì đến lúc cậu trở thành một công tố viên hoặc thẩm phán thì người mẹ tồi tệ này cũng chẳng còn nữa rồi. Kang Ho không thể hiểu được sự cố chấp của mẹ, cậu cảm thấy mẹ ép buộc cậu làm những việc đó chỉ là để khiến cậu trở thành một người có tiền, có quyền. Ngoài mặt thì nói là để giúp đỡ những người yếu thế trong xã hội, nhưng thật ra là vì bà tủi thân vì không quyền không thế mà thôi, vậy nên mới muốn lợi dụng cậu để được nắm giữ quyền thế một cách hợp tình hợp lý. Kang Ho nói cậu sẽ đáp ứng yêu cầu của mẹ, bởi vì trong lòng của cậu, mẹ chỉ là một người xấu xa không hơn không kém. Nhìn thấy con trai quay người rời đi, Jong-sun cố kìm nén để không khóc, nhưng những lời nói của con trai vẫn làm tan nát trái tim bà, cũng khiến cho bà lần đầu tiên cảm nhận được thứ cảm xúc còn buồn bã hơn cả việc mất đi người chồng. Bắt đầu từ ngày hôm đó,
Kang Ho dồn hết tâm tư vào chuyện học hành, cậu không còn mong muốn có ai đó có thể hiểu được mình. Cuối cùng, sau khi nỗ lực gấp hàng trăm lần, Kang Ho đã trở thành một công tố viên. Hôm nay, anh nhận được một vụ án liên quan tới công trình xây dựng, nạn nhân làm việc ở tầng cao nhất của công trường. Nhưng vì các biện pháp bảo vệ không đầy đủ, hậu quả khiến nạn nhân rơi xuống và tử vong tại chỗ. Người đàn ông tên Jung Jong-gu này là đại diện của nhà thầu, nên phải chịu trách nhiệm về vụ tai nạn. Vậy nên Kang Ho đề nghị với thẩm phán kết án bị cáo 3 năm tù giam. Trong phiên tòa không có một ai đứng lên phản đối. Nhưng ngay sau khi phiên tòa vừa kết thúc, một người phụ nữ mang theo đứa trẻ chạy lại gặp Kang Ho. Người phụ nữ nói rằng chồng cô bị oan, chồng cô đã nhiều lần đề nghị thêm các biện pháp an toàn, nhưng công ty xây dựng không để ý tới, còn cố ý nợ tiền công trình. Cuối cùng khi xảy ra sự cố, lại đổ hết trách nhiệm cho chồng cô. Nói xong, người phụ nữ lấy ra một chiếc điện thoại di động và nói bên trong có bản ghi âm nói chuyện với đại diện của công ty. Kang Ho hỏi cô tại sao lại không đi tìm luật sư, cô ấy lại nói luật sư là cùng một ruột với họ. Nhưng chắc chắn là cô không thể ngờ, ngay sau khi cô rời đi, Kang Ho đã gọi một cuộc điện thoại. Là tôi. Choi Kang Ho đây ạ, tình hình có chút phức tạp rồi ạ. Sau đó Kang Ho đã đến tìm đại diện xong, mà người đàn ông này cũng chính là người đã giết bố cậu. Kang Ho cũng giống y hệt như công tố viên Ô năm xưa, biến thành một người mờ mắt vì quyền lực. Đúng vào lúc anh định lấy chiếc điện thoại ra, đại diện xong lại hỏi anh một câu hỏi, đó là anh có đồng ý làm con trai nuôi của ông ta hay không? Bởi vì năng lực làm việc của anh thực sự là cực kỳ xuất sắc. Kang Ho nghe xong lại không trả lời thẳng, mà nhân lúc chơi bóng chày, nói với đại diện xong, khi còn nhỏ, anh rất thích chơi bóng, nhưng lại không thể cùng chơi với bạn bè được, nên anh đã từ bỏ. Đại diện xong hỏi Kang Ho, tại sao lại như thế? Anh nói, có lẽ là vì để gặp được ngài, nếu như anh không trở thành công tố viên, thì làm sao có thể gặp được ngài đây? Thật ra bản thân anh cũng rất thèm muốn, cũng nghĩ nếu như có một người bố để có thể dựa vào, thì tốt biết bao nhiêu. Đại diện xong nghe xong rất đau lòng, và nói với Kang Ho, sau này hãy gọi ông ta là bố. Biểu cảm của Kang Ho vừa kích động lại vừa bất ngờ, nhưng khi trở lại xe, anh lại nhẹ nhàng nở một nụ cười thâm hiểm. Trở về viện kiểm soát, Kang Ho gặp một ông già ở cửa. Ông ấy chính là bố của Jung Jong-gu, trong tay ôm một tấm biển, cầu xin Kang Ho minh oan cho con trai, nhưng Kang Ho lại đi thẳng qua, cho đến khi bị ông lão mắng là thứ vô tâm, anh mới quay trở lại ngồi xuống trước mặt ông ấy. Đúng vậy, tôi không có lương tâm, nhưng mà có bố thì có thể thay đổi được cái gì chứ? Sau khi đứng dậy, Kang Ho nhìn thấy cuộc gọi của mẹ gọi đến, nhưng anh lại không nghe máy, bởi vì trong suy nghĩ của anh, bản thân biến thành bộ dạng này hoàn toàn bắt nguồn từ sự giày vò của mẹ. Thay vì làm một con rối dưới tay bà, chi bằng vứt bỏ lương tâm, sống thờ ơ một cách đáng thương còn hơn. Thấy con trai lại không bắt máy, Jong Sun tự lừa dối bản thân, chắc là do con trai bận quá. Bà muốn nấu một bữa ăn thật ngon để đưa tới cho con trai, nhưng lúc đang với lên lấy đồ thì đột nhiên bị ngã, thắt lưng cũng bị thương. Hàng xóm đã giúp cô ấy bôi thuốc, sau đó còn hỏi tại sao từ khi Kang Ho trở thành công tố viên lại không về nhà nữa vậy. Jong Sun liền giải thích do con trai bà bận quá, nhưng lời giải thích này có lẽ ngay cả bà cũng không tin được. Ở bên này, sau khi trưởng thành, Miju đã trở thành một thợ làm móng. Đối tượng phục vụ lần này là cô thiên kim của nhà nghị sĩ. Bởi vì cô ta cứ cựa quậy lung tung, nên Miju vô tình làm hỏng móng chân của cô ta. Sau đó, cô dùng cái này trước đi ạ. Phải làm sao đây? Kể từ khi Kang Ho trở thành công tố viên, không chỉ mình mẹ không thể liên lạc với anh, mà Miju cũng thế. Sau đó Miju đã tùy tiện tìm một người đàn ông để kết hôn, nhưng vừa sinh con xong, tên đó cũng bốc hơi khỏi thế giới luôn. Vì để nuôi con, Miju đành phải nhờ mẹ chăm sóc giúp hai đứa trẻ, còn cô thì cố gắng kiếm tiền để mở một cửa tiệm làm móng tay. Nhưng người mẹ này lại cực kỳ thích chơi đánh bài, mỗi lần đều mang theo hai đứa nhỏ thì không nói, nhưng lại còn lôi kéo cả những người hàng xóm xung quanh tới. Jong Sun nhìn thấy như vậy bèn nói muốn đi lên Seoul. Bà ấy đã lái xe rất lâu, nhưng lúc tới nơi vẫn không thể gọi điện thoại cho con trai được, vậy nên bà chỉ có thể nhờ bảo vệ tòa nhà chuyển lời tới con trai, nói với Kang Ho rằng mẹ anh tới rồi, nhưng Kang Ho lại nói không gặp. Khi nghe được câu trả lời này, Jong Sun có chút tủi thân, nhưng bà vẫn gửi đồ ăn lại cho nhân viên bảo vệ, nhờ ông ta lần sau gặp Kang Ho thì chuyển lại cho anh giúp bà. Jong Sun vừa rời đi, Kang Ho đã ngồi trong nhà bật tivi lên, nhìn công tố viên Ô, người đã hại chết bố mình năm xưa, bây giờ đã trở thành ứng cử viên tổng thống có lượt ủng hộ cao nhất. Nói ra thì Kang Ho còn là hậu bối của Oh Tae-su. Trước đây hai người bọn họ đã gặp nhau một lần, mà Oh Tae-su cũng rất thích Kang Ho, mặc dù tuổi còn trẻ nhưng anh đã đạt được nhiều thành tựu. Hôm đó, con gái cưng của Oh Tae-su đang nhảy nhót ăn chơi trong quán bar, Kang Ho lại đụng phải cô, anh nghĩ rằng cô đã chơi thuốc nên đã dẫn cô ta đi, không chỉ cắt rách túi xách của cô, còn đưa cô ta đi làm đủ các xét nghiệm khác nhau. Tuy nhiên, kết quả thử nghiệm và cả dự đoán của anh đều sai. Ha Giang tức giận tát anh một cái, nhưng khi nghĩ tới cuộc bầu cử của bố mình, cô lại vội vàng nắm chặt tay Kang Ho rồi nói xin lỗi, cầu xin anh làm ơn đừng nói ra bên ngoài. Kang Ho không trả lời gì, nhưng hôm nay khi anh đi trả lại túi xách cho Ha Giang, anh đã cố ý chọn lúc Oh Tae-su cũng ở đây. Ha Giang không ngờ rằng Kang Ho lại mua đền cho cô một cái túi mới, nhưng khi cô mở ra lại hết sức kinh ngạc. Kang Ho hỏi cô một câu, chắc là cô biết bố cô rất được ngưỡng mộ nhỉ, bởi vì ông ấy luôn tiết kiệm.
lại độ lượng nên người dân mới tin tưởng ông ấy, ủng hộ ông ấy. Sau đó, Ha Giang lấy một gói táo đỏ từ trong túi ra, Kang Ho giải thích, táo đỏ là liều thuốc an thần tự nhiên. Lần sau khi đi ra ngoài, cô sẽ không cần phải chuẩn bị sẵn thuốc an thần trong túi nữa. Lúc phát hiện ra Kang Ho tinh tế như vậy, Ha Giang đã không kiềm được mà yêu anh. Sau đó, hai người xác định mối quan hệ yêu đương, còn cùng nhau về nhà để gặp bố mẹ. Nhưng khi Oh Tae-su nhận ra Kang Ho, ông ta lại không hề cảm thấy vui vẻ. Thay vào đó, lúc con gái đã rời đi, ông ta lại yêu cầu hai người họ nhanh chóng chia tay. Còn ấn đầu Kang Ho xuống cảnh cáo, loại người như cậu không có tư cách gọi tôi là bố vợ, một đứa ngay cả bố còn không có, sao có thể xứng với con gái tôi được. Kang Ho biết kế hoạch của mình đã thất bại nên đã ngay lập tức đề nghị chia tay, quyết định đổi cách khác để đối phó Oh Tae-su. Sau khi âm thầm điều tra, Kang Ho phát hiện Oh Tae-su đang qua lại với cô thư ký bên cạnh ông ta, cô thư ký còn mang thai đứa con của ông ta. Nhưng Kang Ho không tự mình ra tay mà đưa tư liệu cho đại diện Song. Hóa ra là ngay sau khi được bầu vào quốc hội, Oh Tae-su và đại diện Song đã trở thành kẻ thù của nhau. Đại diện Song vẫn luôn muốn đối phó với Oh Tae-su, nhưng Kang Ho lại ngăn cản ông ta. Anh nói muốn trở thành con dưới danh nghĩa pháp luật của ông, rồi kết hôn với con gái của Oh Tae-su, không chỉ có thể vẹn cả đôi đường mà còn có thể khống chế được Oh Tae-su. Đại diện Song vừa nghe xong đã vui vẻ đồng ý. Sau đó ông ta cầm theo một tập tài liệu tới tìm Oh Tae-su, nói Kang Ho là một người rất thông minh, nếu như không làm theo những gì anh nói, sợ là tất cả đều sẽ bị điều tra ra hết. Oh Tae-su cùng với đại diện Song tới gặp Kang Ho, ông đồng ý cho Kang Ho tiếp tục hẹn hò với con gái mình. Tuy nhiên, Kang Ho cũng phải tiêu hủy tài liệu, nhân tiện giải quyết chuyện của cô thư ký cho ông ta. Rất nhanh, Kang Ho đã hẹn cô thư ký ra ngoài, anh đưa cho cô ta một cốc cà phê, rồi nói là sẽ đưa cô đến một nơi an toàn. Tuy nhiên, cô thư ký vừa uống xong cốc cà phê đã bắt đầu buồn ngủ. Ngay sau đó, chiếc xe dừng lại trên bờ biển. Kang Ho đi xuống, đẩy chiếc xe xuống biển, đồng thời gọi video thông báo cho Oh Tae-su. Mọi thứ đã được giải quyết xong rồi. Sau đó Kang Ho quay lại theo đuổi Ha Giang, bởi vì phải bàn bạc về chuyện kết hôn, nên Kang Ho đã quyết định về nhà một chuyến. Ha Giang cũng về cùng với anh, nhưng vừa mới đi được nửa đường, Ha Giang cảm thấy chỗ cô sắp tới là một nơi hoang vu hẻo lánh. Cô ta liền lấy son môi ra chỉnh lại lớp trang điểm, ai ngờ đường gập ghềnh khiến cô trượt tay vẽ một vệt lên mặt. Ở bên này, Jong Sun cực kỳ vui mừng mong chờ con trai về nhà. Đây là lần đầu tiên con trai gọi điện thoại về, lại còn nói mang theo cả bạn gái về. Jong Sun dùng tất cả tiền tiết kiệm để mua một bộ trang sức, còn ăn mặc trang điểm rất xinh đẹp. Bà muốn tạo ấn tượng tốt với con dâu tương lai của mình, cho nên đã chọn những bộ quần áo bình thường bà không nỡ mặc. Nhìn một bàn thức ăn trong sân, hàng xóm đang bàn tán xem lần này Kang Ho trở về liệu có đưa Jong Sun lên Seoul sống cùng hay không. Jong Sun vừa nghe xong lại càng vui vẻ. Dưới sự cảm hóa của hàng xóm, bà còn lưu luyến không rời nói lời tạm biệt. Cuối cùng, Kang Ho cũng về tới nhà, hàng xóm đều ra tận nơi chào đón, nhưng chuyện lại làm cho anh cảm thấy khó chịu. Trưởng thôn chủ động tiến lên bắt tay, lại bị hai người bọn họ coi như không khí. Jong Sun chỉ nghĩ chắc là do con trai mệt quá thôi. Kang Ho nói có chuyện muốn nói với bà, rồi xoay người rời đi. Jong Sun cẩn thận đi theo đằng sau anh, còn làm lộ ra cả nhãn mác của chiếc váy chưa kịp xé đi. Chuyện này càng khiến cho Ha Giang cảm thấy khó chịu. Đúng vào lúc Kang Ho muốn vào nhà, những người hàng xóm lại đi theo. Bọn họ hát hò rồi định tổ chức một buổi tiệc để chào đón anh, mà không hề để ý rằng sự nhẫn nại của Kang Ho đã đến cực hạn. Đúng vào lúc Jong Sun cũng đang tận hưởng niềm vui này, Kang Ho cuối cùng cũng không chịu được mà hét lớn, con nói là con có chuyện cần nói với mẹ. Những người hàng xóm cũng tức thời rời đi. Mặc dù Jong Sun rất ngại ngùng, nhưng vẫn nhiệt tình gọi hai người bọn họ vào phòng. Bà còn khen Ha Giang xinh đẹp. Sau đó bà lấy hộp đồ trang sức quý giá ra, hy vọng Ha Giang sẽ thích nó. Ha Giang ngoài miệng thì nói cảm ơn, nhưng thực ra những bộ quần áo cô mặc hàng ngày còn đắt hơn thứ này nhiều. Lúc này, đột nhiên Kang Ho lên tiếng bảo Ha Giang ra ngoài trước. Jong Sun còn tưởng rằng hai người họ có chuyện gì khó xử, vừa định hỏi han Kang Ho vài câu, nhưng anh lại đưa tờ đơn đồng ý nhận con nuôi ra cho bà xem. Jong Sun vội hỏi, hai người bọn họ định nhận nuôi con sao? Không ngờ Kang Ho lại nói, mấy năm nay anh vẫn luôn được đại diện Song nuôi dưỡng, vậy nên mới muốn trở thành con trai nuôi của ông ấy, làm phiền mẹ đóng dấu trên cột đồng ý. Jong Sun vừa nghe xong, cả người đều choáng váng, con đang nói cái gì vậy? Ai nuôi dưỡng con cơ? Con nuôi cái gì? Bản thân rõ ràng vẫn còn sống sờ sờ ở đây, nhưng con trai lại muốn làm con của người khác. Jong Sun không hiểu tại sao lại như vậy, cho đến khi Kang Ho nói chỉ có trở thành con trai của đại diện Song mới có thể kế thừa quyền kinh doanh, rồi kết hôn với con gái của nghị viên quốc hội. Jong Sun đột nhiên cảm thấy con trai mình rất xa lạ, nhưng không cần biết bà có khuyên bảo như thế nào đi nữa, đứa con trai của bà cũng đã ra quyết định rồi. Đột nhiên Jong Sun dường như nghĩ ra chuyện gì đó, bà đứng dậy rồi lấy con dấu ra, vừa đóng dấu vừa nói với Kang Ho, như vậy cũng tốt, như vậy thì anh có thể sống cuộc sống mà anh mong muốn, dù sao cũng chỉ là một tờ giấy mà thôi, không có gì to tát cả. Khi Jong Sun đóng dấu xong, Kang Ho đứng dậy định rời đi, Jong Sun lại cầu xin anh đừng làm thế, ít nhất hãy ăn bữa cơm đã rồi hẵng đi. Không nói thì không sao, nhưng vừa mở miệng ra nói đã khiến người ta ghét. Năm xưa bao nhiêu ngày trời như thế, anh hầu như không ăn no được một bữa nào. Nó cũng đã trở thành thói quen từ lâu rồi, bây giờ mẹ nói những lời đó, lẽ nào không cảm thấy nực cười hay sao? Jong Sun nhìn thấy đôi mắt của con trai chứa đầy sự thù hận,
bà chỉ đành khúm núm cầm hộp trang sức để tặng cho Ha Giang, nói rằng mặc dù bà chỉ là một người nhà quê vừa bẩn và hôi, nhưng những món đồ này đều là đồ mới cả, còn có cả giấy bảo hành nữa. Còn chưa đợi bà ấy nói xong, Kang Ho đã sải bước đi ra ngoài. Anh lấy rất nhiều đồ ra khỏi xe đưa cho mẹ mình. Sau khi ném tất cả chúng xuống đất xong, anh còn không thèm quay đầu lại, lái xe rời đi. Jong Sun ngơ ngác đứng ngây người tại chỗ. Lúc những người hàng xóm lần lượt chạy lại, bà liền cố tình giả vờ như chẳng có chuyện gì to tát, mãi cho đến khi mọi người về hết bà mới lặng lẽ rơi nước mắt. Trên đường về, Ha Giang phát hiện có một gói đồ ăn để ở ghế sau. Đây là đồ mà Jong Sun đã đặc biệt chuẩn bị cho họ, nhưng Ha Giang lại cảm thấy mùi nồng quá, bịt mũi lại, rồi còn nói mình bị say xe. Sau đó, Kang Ho dừng xe lại bên bờ biển, anh lấy gói đồ ăn ra rồi quăng nó xuống biển, nhưng tâm trạng của anh vẫn rất tệ, chỉ có thể uống nước để bình tĩnh lại. Trên đường về, Ha Giang đã lái xe thay cho anh. Một cơn gió thổi qua, chiếc khăn lụa của Ha Giang bị thổi bay mất. Cô bèn dừng xe xuống đường để nhặt nó, nhưng đúng vào lúc này, một chiếc xe tải chạy thẳng về phía xe của họ. Ha Giang vội vàng chạy tới muốn cứu Kang Ho, nhưng vẫn chậm một bước. Cuối cùng chiếc xe cùng với anh rơi thẳng xuống vách đá, mà chuyện này cũng có nghĩa là số phận của Kang Ho đã có sự thay đổi. Lúc Jong Sun vội vã chạy tới bệnh viện, tình trạng của Kang Ho đang cực kỳ tệ. Các bác sĩ nói rằng não của anh bị tổn thương rất nghiêm trọng, hơn nữa còn bị chấn thương tủy sống do gãy xương cột sống. Cho dù khôi phục ý thức, sợ là cũng không thể sống một cuộc sống bình thường được. Nhìn đứa con trai đang nằm hôn mê, Jong Sun nhớ tới từng chuyện trong quá khứ. Bà chưa bao giờ để con trai được ăn no, không cho phép anh xem tivi, còn luôn nhắc nhở anh phải làm một người như thế nào trong tương lai. Giờ phút này trong lòng Jong Sun tràn đầy hối hận. Ra khỏi phòng bệnh, bà ngồi trên băng ghế, người phụ nữ bên cạnh muốn an ủi bà, nhưng lại nói ra một câu như này: đứa con thì sắp chết, làm sao có thể nuốt trôi cơm được chứ? Sắp chết? Ai sắp chết cơ? Jong Sun luôn tin rằng con trai bà tuyệt đối sẽ không chết. Ở bên này, đại diện Song cũng nghe ngóng được chuyện của Kang Ho, ông ta liền tới bệnh viện để thăm anh. Ông ta không hiểu tại sao Kang Ho lại phải về nhà, rõ ràng làm giả một bản tài liệu là xong rồi mà. Ông ta truy hỏi cấp dưới của mình đã tìm thấy thủ phạm hay chưa. Tên cấp dưới nói rằng lúc tìm thấy chiếc xe tải gây tai nạn thì nó đã bị đốt cháy rồi, bên trong không có một dấu vân tay nào, rõ ràng là một vụ giết người có chủ ý. Đại diện Song cực kỳ bất ngờ, nhưng ông ta có nằm mơ cũng không ngờ rằng người lên kế hoạch cho vụ tai nạn này lại là Oh Tae-su. Ngoài ra còn có cô con gái của ông ta, Ha Giang. Lúc đó khi đang ngồi ở trên xe, Ha Giang đã bỏ thuốc vào trong chai nước của Kang Ho. Cô ta cố tình nới lỏng khăn lụa để Kang Ho ngồi một mình trên xe. Cô ta vốn tưởng rằng Kang Ho chắc chắn sẽ chết, nên lúc biết được anh vẫn còn sống, Ha Giang đã cực kỳ hoảng loạn. Chúng ta phải làm sao đây? Cứ tiếp tục như thế này, liệu sẽ không bị phát hiện chứ? Oh Tae-su liền an ủi con gái bình tĩnh lại. Sau đó, đại diện Song đã gọi điện thoại tới. Nghe ông ta nói phải tìm ra thủ phạm gây ra tai nạn, Oh Tae-su liền nở một nụ cười danh ma và hiểm ác. Bên này, Jong Sun nhận được điện thoại của người hàng xóm. Cô không dám nói ra bệnh tình hiện tại của Kang Ho, chỉ nói là bị thương nhẹ, sẽ sớm được xuất viện. Có người bất bình thay cho Jong Sun, họ nghĩ rằng bà ấy đã cực khổ để nuôi dạy đứa con, nhưng cuối cùng lại là một đứa vong ơn bội nghĩa, chịu đau một chút như thế cũng đáng lắm. Cứ như thế vài ngày trôi qua, cuối cùng Kang Ho cũng có thể tự hô hấp, cũng được chuyển đến phòng bệnh thông thường. Jong Sun thở phào nhẹ nhõm, đồng thời bà cũng không hiểu sao, đã nhiều ngày như vậy rồi, tại sao Ha Giang vẫn chưa xuất hiện. Bà cố gắng gọi điện cho Ha Giang, nhưng lại được thông báo là số điện thoại không tồn tại. Bà đi hỏi thăm địa chỉ nhà Ha Giang, kết quả vẫn chẳng thu hoạch được gì. Sau đó, Jong Sun ngày ngày hết lòng chăm sóc con trai, từ sáng sớm cho tới đêm muộn, bà không dám rời khỏi giường bệnh một khắc nào. Quả nhiên trời không phụ lòng người, Kang Ho nằm hôn mê trên giường bệnh cuối cùng cũng tỉnh lại. Jong Sun hào hứng ôm lấy mặt anh, nhưng vẻ mặt của anh lại rất hoang mang. Ngay sau đó, có chuyện gì vậy? Là mẹ đây. Kang Ho à, các bác sĩ nói rằng não của Kang Ho bị tổn thương, có vẻ như là bị mất trí nhớ rồi. Bây giờ anh chỉ có chỉ số IQ bằng một đứa trẻ 7 tuổi thôi. Jong Sun không thể tin được, vì để hàng xóm không phát hiện ra, bà chỉ có thể nhân lúc ban đêm lặng lẽ đưa con trai về nhà. Ngày hôm sau, hàng xóm tới để hỏi thăm tình hình, bà ấy vẫn không nói gì cả, chỉ nói dối rằng con trai bà đã quay về Seoul rồi. Bởi vì Kang Ho không thể đứng dậy được, Jong Sun đã tự chế ra giường bệnh có thể nâng lên hạ xuống. Ở cuối giường cũng được treo đầy những bức ảnh cũ. Bà hy vọng nhờ vào những thứ này mà con trai có thể lấy lại trí nhớ. Tuy nhiên, chẳng cần biết là bà đã hy vọng nhiều như thế nào, Kang Ho vẫn chẳng có một chút phản ứng nào, ngay cả cơm cũng không chịu ăn. Bướng bỉnh quay đầu sang một bên, nhìn con trai như thế, trái tim của Jong Sun như bị ngàn mũi dao đâm trúng. Đúng lúc đó, hàng xóm lại chạy qua gửi cho bà ít đồ ăn nhẹ. Nhìn thấy trên bàn có 2 bộ bát đũa, bọn họ tưởng rằng Jong Sun giấu người chồng nào trong nhà, đến khi hai người họ xông vào xem, mới phát hiện thì ra là Kang Ho. Jong Sun nói sở dĩ mình không dám nói ra là sợ có người sẽ nói này nói nọ sau lưng, nghĩ rằng con trai bà là bị trời phạt. Người hàng xóm ôm chầm lấy bà an ủi, nhưng chẳng bao lâu chuyện này đã được lan truyền đi khắp thôn. Nhìn bức ảnh của người chồng trên tường, Jong Sun không còn để ý đến ánh mắt của người khác nữa. Bà thề rằng sẽ chăm sóc cho con trai thật tốt. Vì để duy trì nguồn thu nhập, Jong Sun từ sớm đã tới trang trại lợn làm việc.
bận rộn xong lại tìm cách nấu những món mới, dỗ dành đứa con trai như dỗ dành một đứa trẻ. Thậm chí bà còn chạy đến nhà thờ Phật giáo và nhà thờ để cầu nguyện. Bà sẵn sàng làm bất cứ thứ gì để đổi lại cho đứa con được khỏe mạnh, nhưng bất luận là bỏ ra bao nhiêu công sức đi chăng nữa, Kang Ho vẫn không chịu nghe theo lời bà. Cho dù là bị ép ăn thì không quá 2 giây anh cũng sẽ nhổ ra. Hôm nay, hàng xóm lại tới để tặng đồ cho bà. Có loại trà nấu cùng với dâu tằm, có sách để điều trị về thần kinh, ngoài ra còn có rất nhiều cá tươi. Nhìn thấy những thứ này, Jong Sun không kìm được nước mắt nữa, nhưng cũng nhờ có sự quan tâm của tất cả mọi người, Jong Sun mới có niềm tin giúp con trai hồi phục. Cô sắp xếp lại tất cả những đồ dùng từ hồi nhỏ của con trai, mỗi thứ đều có thể gợi lên vô số những hồi ức của bà, cũng ghi lại sự trưởng thành qua từng ngày của Kang Ho. Jong Sun treo tất cả những thứ đó lên trên giường bệnh, nhưng đúng lúc khi bà giới thiệu từng thứ một thì Kang Ho đột nhiên lại ngất xỉu. Bà vội vàng gọi bác sĩ tới. Khám xong bác sĩ nói rằng do Kang Ho bị tai nạn giao thông, để lại di chứng tê liệt toàn thân, nếu phải nằm trên giường trong một thời gian dài, rất có thể sẽ từ bỏ ý chí sống. Jong Sun không hiểu, một người chỉ có IQ của một đứa bé 7 tuổi thì rốt cuộc vì cái gì mà tuyệt vọng tới không muốn sống nữa chứ. Bà bắt đứa con trai buộc phải ăn cơm, thấy con trai không chịu nghe lời, liền cứng rắn nhét thức ăn vào miệng anh, cho đến khi bà nghe thấy những lời này: ăn no thì sẽ buồn ngủ. Buồn ngủ thì sẽ không học được. Jong Sun có nằm mơ cũng chẳng ngờ rằng thứ lưu lại trong ký ức của con trai mình lại là việc không thể ăn quá no. Bà vừa hối hận vừa bất lực, nói với con trai mình rằng bây giờ anh có thể ăn no rồi, bà cũng sẽ không đối xử với anh như vậy nữa. Cuối cùng Kang Ho cũng chịu há miệng ra ăn cơm. Buổi tối, lúc đang xem TV, Jong Sun vừa massage cho Kang Ho, vừa cổ vũ anh cố gắng phục hồi sức khỏe sớm. Đột nhiên Kang Ho nhìn chằm chằm vào những đồ chơi được treo ở bên trên. Sau khi Jong Sun giúp anh lấy nó xuống, bà lại chạy ra ngoài để nghe điện thoại. Lúc quay trở lại phòng, món đồ chơi đã rơi xuống đất. Jong Sun ngạc nhiên tới mức không dám tin, bởi vì tay Kang Ho vừa mới động đậy. Jong Sun vội vàng nhặt đồ chơi lên, cổ vũ Kang Ho thử lại một lần nữa xem, nhưng mà lần này mặc kệ Kang Ho cố gắng như thế nào, đôi tay đó cũng không thể nhúc nhích. Mắt Jong Sun dõi theo con trai mà trong lòng cực kỳ kích động. Ngày hôm sau lúc đi cho lợn ăn, một con lợn con đã chạy ra ngoài vì quá đói. Lúc này Jong Sun đột nhiên nảy ra một ý tưởng, vậy nên lúc ăn trưa, bà đã đặt thức ăn trước mặt Kang Ho, nhưng lại không đút cho anh ăn như trước nữa, mà là để cho anh tự làm. Sau khi ăn xong, Jong Sun còn thu dọn luôn cả cơm của Kang Ho. Kang Ho hết lần này đến lần khác kêu đói, nhưng Jong Sun nhất định phải nhẫn tâm tới cùng. Dần dần Kang Ho hiểu ra, muốn ăn no thì phải tự cử động được tay. Anh phối hợp thực hiện tất cả các bài tập phục hồi chức năng, học cách đưa tay ra cầm đũa. Nhưng như vậy vẫn không đủ, Jong Sun muốn anh phải thực sự tự lập được, vì để đưa anh đến trung tâm chăm sóc, Jong Sun đã phải chờ rất lâu mới có chỗ trống. Hôm nay, cuối cùng cũng có rồi. Jong Sun lập tức về nhà chia sẻ tin vui với con trai. Lúc nhìn thấy con trai mình đang tự ăn cơm tối, Jong Sun nhịn không được vui mừng đến phát khóc. Sau đó, tất cả mọi thứ đều phát triển theo hướng tốt. Kang Ho rời khỏi giường bệnh rồi ngồi xe lăn, mỗi ngày đều có những bạn nhỏ tới chơi cùng với anh. Mặc dù cuộc sống trôi qua rất vui vẻ, nhưng Jong Sun vẫn dặn dò Kang Ho, tuổi thật của anh đã là 35 tuổi rồi. Nhận thức của anh chỉ dừng lại ở lúc 7 tuổi là bởi vì do anh đang bị bệnh. Nghe đến đây, Kang Ho như hiểu như không. Anh hỏi mẹ mình rằng bị bệnh có phải là bị ngốc không? Người mẹ liền vội vàng phủ nhận, còn hỏi anh rằng ai nói. Mẹ đã nói chuyện với bác sĩ như thế mà, nói một cách đơn giản thì cậu ấy là bị ngốc. Hóa ra lúc vừa mới tỉnh lại ở bệnh viện, Kang Ho đã nghe thấy cuộc trò chuyện giữa bác sĩ và mẹ, thấy anh nghĩ rằng mình là một thằng ngốc. Jong Sun vội vàng giải thích, bây giờ anh chỉ là trở về thời thơ ấu mà thôi, đó là điều mà tất cả mọi người đều mong muốn có được. Vậy nên anh rất may mắn, có một cơ hội để được sống lại một lần nữa. Kang Ho nghe xong thì cười rất vui vẻ. Anh thay đổi những suy nghĩ trước đây của mình, còn cảm thấy mình là một người rất bình thường. Ở bên này, cuộc sống của Miju cũng gặp phải khủng hoảng. Cô đã dành dụm đủ tiền để mở một cửa tiệm làm móng tay, nhưng không ngờ người góp vốn với cô lại ôm hết tiền rồi bỏ trốn, còn để lại cho cô một khoản nợ rất lớn. Không tìm thấy được người đó, Miju chỉ có thể buồn bã ngồi một mình bên bờ biển. Đột nhiên cô nghĩ tới Kang Ho. Lúc đó, bọn họ đã mất liên lạc lâu rồi. Kang Ho đang làm thêm trong một nhà hàng, Miju và bạn bè tụ tập với nhau, lại vô tình gặp lại anh, biết được anh đang chuẩn bị cho kỳ thi công tố viên, nhưng lại vì kiếm tiền mà đi làm thêm khắp nơi. Miju vừa đau lòng vừa áy náy, vậy nên cô đã đưa ra một quyết định, cô sẽ chịu trách nhiệm kiếm tiền, Kang Ho chỉ cần an tâm chuẩn bị thi là được. Hai người dần dần ở bên nhau, mà nhờ có Miju làm bạn, kỳ thi tư pháp của Kang Ho cũng rất thuận lợi. Trái tim cô đơn của anh cũng được chữa lành, nhưng sau đó lại xảy ra một vài chuyện, khiến cho bọn họ từ hai người yêu nhau thắm thiết trở thành người lạ từng quen. Chuyện cứ thế mãi cho đến hôm nay. Từ giờ, Miju chỉ có thể kiên định nhìn về phía trước. Ở bên này, Kang Ho đi cùng với mẹ tới trung tâm chăm sóc sức khỏe để phục hồi chức năng. Nhìn thấy anh dần dần có khởi sắc, trong lòng Jong Sun bỗng có một cảm giác nhẹ nhõm khó tả. Sau đó, bà có việc nên đã rời đi một lát. Lúc phát hiện ra mẹ không có ở ngoài cửa, Kang Ho đã cực kỳ lo sợ. Nghe thấy tiếng gọi của con trai, Jong Sun vội vàng chạy từ trên lầu xuống.
Bà trấn an con trai đừng sợ, bà tuyệt đối sẽ không bỏ lại anh một mình mà rời đi. Đúng lúc hai mẹ con đang nước mắt ngắn nước mắt dài, Otesu, người gây ra tất cả mọi chuyện, đang tiếp nhận một cuộc phỏng vấn với các thành viên của chiến dịch tranh cử. Ông ta nghĩ rằng mình nhất định có thể tranh cử thành công, nhưng không ngờ rằng vừa quay về văn phòng đã nhận được món quà uy hiếp mà đại diện Song gửi tới. Hóa ra cấp dưới của ông ta đã điều tra tên tài xế lái xe kia, rồi từ lời của người vợ biết được rằng vụ tông xe kia không phải là một tai nạn mà là do Otesu ở sau lưng ngụy tạo ra. Ban đầu ông ta nói rằng sau khi hoàn thành xong việc, gia đình tài xế xe tải sẽ được lấy tiền rồi rời đi, nhưng Otesu lại qua cầu rút ván, đã tìm người sát hại tên tài xế, còn ngụy tạo thành một vụ tự tử. Xem xong đoạn video do đại diện Song đưa, Otesu tức tới sôi máu não. Lúc này, đại diện Song lại lấy ra một xấp tài liệu, nói rằng đã cho người điều tra rồi, Kang Ho ngủ quên ở trên xe là do trong nước của anh có thuốc ngủ. Biết được trong tay đại diện Song có bằng chứng có thể lật đổ mình, Otesu chỉ có thể nhắc tới chuyện 30 năm trước. Ông còn nhớ Choi Hae-sik không? Thì ra từ lúc Kang Ho tiếp cận Ha Giang, Otesu đã bắt đầu hoài nghi thân phận của anh. Sau khi điều tra, ông ta phát hiện ra Kang Ho chính là con trai của Hae-sik. Otesu liền hoài nghi mục đích của anh chính là để trả thù cho cha mình. Nghe đến đây, đại diện Song giả vờ tỏ ra kinh ngạc. Ông ta hỏi Otesu, vậy thì phải làm thế nào? Không phải là Kang Ho vẫn làm việc cho ông hay sao? Lúc này Otesu mới biết, thì ra đại diện Song đã biết rõ thân phận của Kang Ho từ lâu rồi. Vốn dĩ ông ta không tiết lộ, còn nuôi dưỡng anh trở thành người của riêng mình. Chẳng qua là vì đôi bên cùng có lợi, đợi đến khi vô dụng thì vứt đi là được. Sau khi đã ngả bài xong, hai người bọn họ lại hợp tác với nhau. Mà Kang Ho đang mất trí nhớ, lúc này chỉ có thể ở nhà ngoan ngoãn chữa bệnh, bởi vì phải thay Kang Ho thu dọn đồ đạc ở Seoul, nên trước khi đi, Jong Sun đã gửi anh cho hàng xóm nhờ chăm sóc. Bà nghĩ rằng mình sẽ quay về sớm, nhưng thật sự đến Seoul rồi, Jong Sun mới biết được Kang Ho đã giấu một sự thật khác không cho bà biết. Trong tủ quần áo lại có một kết sắt rất lớn, ở trước cổng viện kiểm soát có rất nhiều những tấm bìa biểu tình, còn có cả những người dân luôn miệng mắng anh. Ngay cả văn phòng cũng có một người phụ nữ xông vào, lớn giọng hét gọi Kang Ho cút ra ngoài, mắng anh là một thằng khốn mờ mắt vì quyền lực. Lúc này, Jong Sun cực kỳ kinh ngạc, ra khỏi viện kiểm soát, bà lại nhìn thấy bà lão đang ôm tấm bìa ngồi ở trước cửa, bà bèn bước lên rồi chất vấn bà ta, không biết con trai mình rốt cuộc đã làm gì mà phải chấp nhận những lời chửi rủa như này. Khi biết bà là mẹ của công tố viên độc ác Choi Kang Ho, bà già gần như sụp đổ, khóc lóc kể rằng con trai mình bị khuyết tật cấp độ 2. Bình thường ngay cả một con kiến cũng không dám giết, nhưng lại bị phán là một kẻ giết người. Tất cả đều là do Kang Ho đã nhận tiền của đối phương. Nói xong bà ta lại hỏi Jong Sun, sao lại sinh ra một đứa con như thế, còn nói người như anh đáng bị trời phạt mới đúng, cho dù bản thân không ăn không uống, cũng phải nguyền rủa anh suốt đời. Nghe đến đây, Jong Sun cũng không nhịn được nữa, mặc dù bà đã không sống với con trai rất lâu rồi, nhưng bà tin chắc rằng đứa con trai mà mình đã dạy bảo tuyệt đối không bao giờ làm ra loại chuyện như thế. Trên đường trở về, Jong Sun liên tục làm công tác giữ vững tâm lý, nhưng mỗi khi nhớ đến lời của những người khác, bà lại không thể giữ cái đầu lạnh được nữa. Trong một khắc không tập trung, Jong Sun bị chiếc xe phía sau va phải, bà lập tức xuống xe xin lỗi đối phương. Nhưng khi kiểm tra đồ đạc trên xe, bà bỗng thấy mấy thỏi vàng lộ ra, là một công tố viên mới nhậm chức không lâu, Kang Ho tuyệt đối sẽ không kiếm được những thứ này. Vì vậy, có lẽ những gì bọn họ nói là thật. Trái tim Jong Sun đau đớn như bị xé toạc, nhưng bà không hề biết, lúc này Kang Ho đang chơi với hai anh em nhà nọ. Bởi vì nghi ngờ chỉ số IQ của Kang Ho, hai đứa nhóc cố ý ra một câu hỏi khó. Khi nghe thấy hai từ ăn cắp, Kang Ho tự nhiên nói về kiến thức tư pháp. Sau đó, ba người cùng nhau chơi bóng chày, bởi vì dùng sức quá mức nên Kang Ho vô tình đánh bay bóng ra xa, bản thân anh cũng không cẩn thận ngã ra khỏi xe, cả người dính toàn đất. May mà có hàng xóm tốt bụng đến giúp đỡ, cuối cùng mẹ anh cũng quay về. Kang Ho vui vẻ đẩy xe lại chỗ mẹ, nhưng lần này mẹ anh không hề cười, ánh mắt bà còn lạnh như băng, rất đáng sợ. Khi hàng xóm bọn họ rời đi hết, Kang Ho cứ liên tục kể đi kể lại những gì đã làm được ngày hôm nay, cứ tưởng rằng sẽ được khen ngợi, nhưng ai ngờ mẹ lại nổi giận quát lên, sao con lại biến thành cái bộ dạng này vậy hả? Cái gì đây, con nhận tiền của người ta để làm chuyện xấu đấy hả? Nhìn bộ dạng hiện tại của Kang Ho, Jong Sun cảm thấy tất cả mọi chuyện đều là báo ứng. Bà ngồi trên đất không ngừng hành hạ chính mình, hối hận vì đã không để con trai đi đúng hướng sớm hơn một chút. Kang Ho thấy mẹ như vậy thì tìm cách bò lại gần mẹ. Bây giờ anh không biết rốt cuộc mình đã làm gì sai, nhưng nhìn thấy mẹ khóc như vậy, anh lập tức nói xin lỗi không ngừng và hứa rằng sẽ không bao giờ phạm sai lầm nữa. Nghe con trai hỏi, đây có phải là hình phạt của ông trời hay không, Jong Sun không khỏi mềm lòng. Bà ôm lấy con trai mình và nói không phải như vậy đâu. Buổi tối, Jong Sun dẫn con trai đến chuồng lợn. Bà nói rằng lợn không thể nào ngẩng đầu lên được, cả đời nó chỉ có thể nhìn xuống đất mà thôi. Cơ hội duy nhất để nhìn thấy bầu trời chính là khi ngã thẳng cẳng lên trời, chỉ có vấp ngã mới có thể nhìn thấy một thế giới khác. Và con người cũng vậy, chỉ có khi thực sự ngã xuống mới có thể mở ra thế giới mới dành riêng cho mình. Nhìn mẹ mình, dường như Kang Ho đã hiểu ra. Sau đó, cuộc sống của hai mẹ con lại trở về trạng thái ban đầu. Hôm nay, Jong Sun đi đến trang trại lợn. Khi đi mẹ có dặn Kang Ho ở nhà không được chạy linh tinh, nhưng đột nhiên anh lại nghĩ tới cái gì đó nên không nghe lời mẹ mà chuồn ra ngoài. Đi qua nhà ai, Kang Ho đều sẽ hỏi có nhìn thấy quả bóng chày màu hồng nào không. Thì ra, anh muốn tìm lại quả bóng chày đã bị mất hôm qua.
Nhưng một ngày đã trôi qua, anh vẫn chưa tìm thấy nó, phát hiện con trai mình không có trong nhà. Jong Sun chỉ có thể dọc theo đường con trai đã từng đi để tìm cậu. Cứ như vậy đến tận đêm khuya, Kang Ho không cẩn thận ngã khỏi xe lăn, anh lật người lại một cách vất vả. Bỗng phát hiện quả bóng chày đang bị mắc ở trên cây, khoảnh khắc này khiến anh hạnh phúc đến phát điên. Sau đó anh ngồi dậy, không ngừng ném cành cây lên trên. Cuối cùng cũng tìm lại được quả bóng chày mình vẫn luôn nhung nhớ. Kang Ho đi đến nhà của hai anh em Jae-jin, nhưng không ngờ người ra mở cửa lại là người anh yêu thương bấy lâu nay. Hóa ra các bạn nhỏ hay chơi với Kang Ho mọi khi chính là con của Mizu, bởi vì công việc không được thuận lợi nên Mizu trở về làng. Cô không ngờ rằng còn có thể gặp lại Kang Ho. Lúc này, cô bỗng nhớ lại những ngày tháng khi xưa, khi đó hai người còn rất mặn nồng. Để Kang Ho trở thành công tố viên, Mizu vừa bận rộn công việc, vừa chăm lo cuộc sống hàng ngày cho anh, vốn nghĩ tương lai sẽ ngày càng tốt hơn, nhưng dần dần, Kang Ho luôn đi sớm về muộn, lúc nào cũng lạnh lùng không nói chuyện với cô. Anh còn giấu cô làm một vài chuyện gì đó. Mizu đoán có thể là do áp lực quá lớn nên Kang Ho mới như vậy, do đó cô cũng không để ý lắm, cho đến khi Kang Ho trở thành công tố viên. Cô đã mua một chiếc bánh gato để chúc mừng anh, nhưng thứ cô nhận được lại là một lời chia tay. Kang Ho dùng một khoản tiền để chấm dứt tình cảm của hai người. Kể từ đó, hai người không còn gặp lại nhau nữa. Vì vậy, khi Kang Ho xuất hiện một lần nữa, Mizu theo bản năng đóng cửa lại. Đúng lúc này Jong Sun tìm tới nơi, bà đẩy Kang Ho về nhà. Nhưng vẻ mặt của Kang Ho lại rất kỳ lạ. Về đến nhà, Kang Ho ấp a ấp úng nói, không biết tại sao chỗ này của con rất đau. Jong Sun tưởng là lúc bị ngã Kang Ho đã bị thương, nhưng anh lại nói, từ khi nhìn thấy cô gái xinh đẹp đó là con cảm thấy đau. Phía bên kia, nhờ mẹ mà Mizu mới biết tất cả những chuyện đã xảy ra với Kang Ho. Tuy rằng đau lòng khi biết anh biến thành một kẻ ngốc, nhưng cô không thể tha thứ cho việc anh từng vứt bỏ cô. Mizu đứng dậy, cảnh cáo hai con, sau này không được chơi với Kang Ho nữa. Ngày hôm sau, Kang Ho đến trả lại quả bóng chày đã tìm được, nhưng cho dù anh có la hét gõ cửa thế nào, bên trong vẫn không có ai chịu trả lời. Kang Ho lạc lõng, anh ném quả bóng vào bên trong nhà, nhưng trên đường trở về, anh lại bắt gặp Mizu và các con đang chơi đùa vui vẻ với chú chó nhà hàng xóm. Phát hiện Mizu vô cùng thích chó con, dường như Kang Ho lại nảy ra ý tưởng gì đó. Còn phía này có một ông chú mới chuyển đến làng, ông ấy thấy quần áo phơi xong cứ có mùi gì là lạ, bèn đi theo hướng có mùi lạ tìm đến trang trại lợn của Jong Sun. Jong Sun xin lỗi ông ấy, vì mấy ngày nay hết mưa rồi lại gió nên mùi mới nặng hơn bình thường một chút, nhưng ông chú này vẫn không chịu để yên. Ông ta nói, tôi đường đường là một nhạc sĩ nổi tiếng, thế mà lại vì cái mùi này mà chẳng làm được chuyện gì ra hồn. Vào lúc hai người cãi nhau, Kang Ho đã lên kế hoạch mua một con chó con. Anh nói cho mẹ mình biết trước, nhưng Jong Sun thấy chó con rất hay rụng lông, không sạch sẽ, nên không cho phép anh nuôi chó trong phòng. Sau đó anh nhìn chúng chú chó của huấn luyện viên phục hồi chức năng, nhưng nó chính là tâm can bảo bối của anh ta, có nói thế nào anh ta cũng không chịu tặng cho Kang Ho. Cùng lúc này, tin tức Otesu muốn tranh cử nổi dần dần trên mạng xã hội. Jong Sun thấy thế còn chúc mừng hắn ta. Bà không hề biết rằng những gì con trai và chồng mình phải chịu chính là do hắn gây ra. Người chịu ảnh hưởng trong chuyện này còn có Ha Giang. Kể từ khi gài bẫy Kang Ho, cô luôn trong trạng thái vô cùng sợ hãi. Nhưng khi nghĩ lại ngày hôm đó, bố cho cô xem một đoạn video và nói rằng Kang Ho là người đã có vợ có con. Vì tiếp cận cô để báo thù nên anh ta đã đẩy vợ con mình xuống sông. Ha Giang nhất thời không phân biệt được thật giả, cho nên mới nghe theo lời bố bày kế gài bẫy Kang Ho. Nhưng cô ấy hoàn toàn không biết rằng thực ra người phụ nữ và đứa trẻ ngồi trong xe chính là thư ký và đứa con riêng của bố mình. Nghĩ lại tất cả những chuyện xảy ra dạo gần đây, tâm lý của Ha Giang trở nên vô cùng bất ổn. Cô ấy say rượu và chạy về nhà làm loạn, thậm chí còn nói làm nhảm trước mặt người ngoài. Tôi đã đánh thuốc để giết anh ta. Con đang nói cái gì vậy? Nhanh đưa con bé lên phòng đi, chúng ta lên phòng thôi. Trong khi Otesu đang ấp ủ âm mưu đáng sợ hơn thì Kang Ho vẫn cố gắng với chuyện con chó. Anh đã thử dùng cách khen ngợi để xin mẹ mua một con về nhà, nhưng mẹ vẫn không đồng ý. Bà dặn Kang Ho trông nhà cho cẩn thận, sau đó một mình đi ra ngoài. Lúc này có một chú chó màu vàng thu hút sự chú ý của Kang Ho. Anh tháo sợi dây xích ra, rồi ôm con chó vào trong lòng. Kết quả không được 2 giây, con chó đã chạy đi mất. Công nhân của trang trại lợn giúp anh đuổi theo con chó, thuận tay còn ném con lợn lại cho anh. Kang Ho men theo đường đến nhà Mizu, lại vừa hay gặp được 2 đứa con của cô. Bọn trẻ rất thích con lợn nhỏ này, nhưng anh còn chưa giới thiệu xong, con lợn nhỏ cũng chạy đi mất. 3 người đành phải đuổi theo để bắt nó lại. Vừa chạy đến cổng làng, lại gặp phải ông chú Baekhun A đang lái xe về nhà. Thấy mấy đứa nhỏ đang chạy về phía mình, nên ông ấy đành phải lái xe lao xuống ruộng để tránh. Vừa định xuống xe chửi bọn họ một trận, kết quả đáng ghét, thật là tức chết tôi rồi. Này, lúc này 3 người Kang Ho vẫn đang gồng mình chạy đi tìm con lợn, nhưng rất nhanh sau đó, lũ trẻ không chạy nổi nữa, vậy nên Kang Ho bế 2 đứa nhỏ lên, rồi đặt lên chân mình, cứ như vậy chạy đi tìm con lợn. Cuối cùng, ở ngã tư tiếp theo, bọn họ thấy Mizu đang đứng đó, bắt con lợn đó. Mẹ, nhanh lên, sư tử. Mẹ, tóm sư tử lại đi. Bây giờ Mizu mới phản ứng lại, cô bắt con lợn lại, đang muốn nói gì đó với Kang Ho thì nghe thấy giọng của Jong Sun, choi Kang Ho. Kang Ho tự biết mình đã gây họa nên xoay người bỏ chạy, nhưng rất nhanh sau đó, ông chú Baekhun A đã tìm đến nhà. Lôi vụ mùi hôi lần trước, cộng với vụ tai nạn xe hơi này, Baekhun A bắt Jong Sun phải nói cho rõ ràng.
Jong Sun chạy tới liên tục xin lỗi, nhưng còn chưa nói được 2 câu, Baek Hun A bắt đầu động tay động chân. Thấy thế Kang Ho xông ra, sau một phen loạn chiến, 3 người cùng nhau đến đồn cảnh sát hy vọng cả hai bên có thể hòa giải. Baek Hun A nghe xong trực tiếp phát điên lên, còn nói Kang Ho là một thằng ngốc, không chịu ở nhà, cứ đi ra ngoài làm cái gì. Lời này cũng chọc Jong Sun nổi điên lên. Ngay khi cuộc chiến nước bọt sắp nổ ra, Kang Ho đột nhiên mở miệng kể lại chuyện lúc nãy. Là tại chú vừa lái xe vừa nghe điện thoại nên mới không để ý trên đường có người, hơn nữa còn không chịu thắt dây an toàn, rõ ràng là đã vi phạm luật giao thông đường bộ. Khi Kang Ho nói ra mục thứ mấy điều thứ mấy trong bộ luật, tất cả mọi người ở đây đều ngây người, mà cũng chính bởi vì ký ức khắc sâu trong tâm trí của anh, khiến Otesu luôn có cảm giác không an tâm. Để tránh Ha Giang lại nói năng bừa bãi, ông ta bắt cô phải ở nhà chịu sự quản thúc, đồng thời cũng phái một sát thủ đi giải quyết Kang Ho. Vốn tưởng rằng nhất định có thể dễ dàng đắc thủ, nhưng không ngờ trong tủ quần áo còn có 2 người khác. Bởi vì lo lắng sau khi lên làm tổng thống, Otesu sẽ qua cầu rút ván với mình, nên đại diện Song phái người lẻn vào nhà Kang Ho, tìm kiếm tư liệu có thể uy hiếp Otesu. 2 người tìm cả nửa ngày cũng không tìm được gì. Nghe thấy tiếng Kang Ho từ bên ngoài trở về, lúc này bèn vội vàng trốn vào tủ quần áo, thấy nhà mình loạn cào cào hết lên. Kang Ho tưởng là do heo con làm ra, anh rất hiểu chuyện bèn giúp mẹ dọn dẹp lại, khiến cho 2 người trốn trong tủ sợ đến thở cũng không dám thở. Đúng lúc này, sát thủ do Otesu phái tới bước vào phòng. Kang Ho kinh hãi kêu lên một tiếng, khiến 2 người kia rơi ra khỏi tủ quần áo. Thấy vậy sát thủ cho rằng có người âm thầm bảo vệ Kang Ho nên vội vàng chạy đi. Người của đại diện Song đuổi theo nhưng hắn đã lái xe chạy mất. Trên đường đi, sát thủ liên lạc cho Otesu. Khi biết rằng kế hoạch đã thất bại, Otesu tức giận đến mức không ngừng đập phá đồ đạc trong nhà. Còn ở phía khác, Jong Sun vừa về nhà đã nhìn thấy căn phòng bừa bãi, còn con trai thì đang sợ hãi. Bà vội vàng hỏi đã xảy ra chuyện gì, nhưng nghe cách miêu tả có phần lố quá của Kang Ho, bà lại cảm thấy anh đang bịa ra cái cớ cho việc làm nhà rối tung lên của mình. Ngày hôm sau, đại diện Song biết được chuyện tối hôm qua. Bởi vì vẫn chưa tìm được tài liệu mà ông ta muốn, nên ông ta ra lệnh cho cấp dưới bảo vệ Kang Ho, có bất cứ động thái nào dù là nhỏ nhất cũng phải báo lại ngay. Đêm đến, Kang Ho nghĩ về chuyện xảy ra tối hôm trước, mặc dù không biết mục đích của bọn họ là gì, nhưng anh cũng mơ hồ cảm nhận được bọn họ chắc chắn không phải là người tốt. Hôm sau, khi đang ăn sáng, Jong Sun nói sẽ đến thị trấn một chuyến, bà dặn dò Kang Ho ở nhà không được đi linh tinh. Kang Ho ngoài miệng vâng dạ, nhưng Jong Sun vừa mới rời đi, anh liền chạy ra ngoài. Đúng lúc anh vui vẻ muốn đi tìm Mizu, thì vừa hay Mizu cũng ra ngoài bắt xe buýt. Bởi vì chạy quá nhanh, ví của Mizu bị rơi ra ngoài. Kang Ho hét lên gọi Mizu, nhưng Mizu vẫn không nghe thấy. Hết cách, Kang Ho đành phải đẩy xe lăn đuổi theo. Đến thị trấn, Mizu bắt đầu tìm kiếm địa điểm giá cả phù hợp để mở cửa hàng, nhưng chỗ thì giá quá đắt, chỗ lại không phải vị trí lý tưởng. Sau đó, Mizu định mua ít đồ về nhà. Đúng lúc thanh toán hóa đơn, cô mới phát hiện ra ví của mình đã biến mất. May nhờ mẹ cô là khách quen, ông chủ đồng ý ghi sổ cho cô trước. Khi ông chủ đi lấy hàng, một bà già trong cửa hàng phàn nàn, dạo này việc đồng áng nhiều quá, móng tay cắm hết vào thịt rồi. Mizu vội vàng tiến lên kiểm tra cho bà ấy và nói cho bà biết nên cắt móng tay như thế nào để tránh bị như vậy. Bà lão nghe xong vô cùng biết ơn, còn bảo Mizu mở luôn một cửa hàng ở chỗ này đi, vừa có nhiều khách, vừa có thể thỏa mãn những người phụ nữ yêu cái đẹp. Lúc này ông chủ cũng đi ra, nghĩ như thế nào cũng cảm thấy không bị lỗ, liền đồng ý cho Mizu mở một cửa hàng ở đây. Tiền thuê nhà thì cứ lấy phí giao hàng bù vào là được. Mizu vô cùng vui vẻ vì vấn đề nhức đầu nhất đã được giải quyết. Mà Kang Ho lúc này đang đi ngắm linh tinh quanh chợ, đột nhiên một tên trộm từ đâu đi tới, cướp lấy chiếc ví trong người anh. Kang Ho vô thức ném một quả táo, trong miệng còn lẩm bẩm, không phải home run mà là knockout, không phải home run mà là knockout, không phải home run mà là knockout. Lúc này ông chủ quầy táo đi đến, chất vấn Kang Ho tại sao lại ném táo của mình. May thay đúng lúc Mizu đi ngang qua nhìn thấy, cô hỏi Kang Ho tại sao lại xuất hiện ở đây, nhưng cô không ngờ anh lại đang cầm ví của mình. Sau khi hiểu ra mọi chuyện, Mizu vội vàng xin lỗi ông chủ quầy táo. Ngay sau đó Jong Sun cũng nhìn thấy 2 người bọn họ, 3 người lái xe trở về, nghĩ đến Kang Ho không nghe lời mình mà chạy ra ngoài. Dọc đường đi, Jong Sun liên tục vừa đánh vừa mắng. Về đến nhà, Jong Sun đưa cho Mizu một túi đồ, bà nói rằng khi xưa mình đã quá hà khắc với cô rồi, hy vọng sau này có thể sống thật tốt với nhau. Mizu không nói chuyện trước đây của mình với Kang Ho cho bà biết, mà Jong Sun cũng không hề biết. Ông chú lúc trước từng đến kiếm chuyện với Jong Sun, hiện đang triệu tập cả làng lại. Ông ta nói rằng mình sẽ xây dựng một phòng hòa nhạc lớn ở đây, chỉ cần tháo dỡ trang trại lợn, xây dựng thành công phòng hòa nhạc là có thể cung cấp một cơ hội việc làm cho tất cả mọi người. Mọi người vừa nghe đã thấy vô cùng hấp dẫn, vì vậy bọn họ bắt đầu xa lánh Jong Sun, lén lút họp nhóm sau lưng bà. Hôm đó, công nhân gọi điện thoại đến báo rằng lợn cái sắp đẻ. Jong Sun dặn dò Kang Ho không được chạy lung tung, tối nay bà phải ở lại trang trại lợn. Trên đường đến trang trại lợn, Jong Sun nghe thấy mấy người hàng xóm nói với nhau, nghĩ đến hơn 20 năm giao tình mà người ta lại nói mình như vậy. Trái tim của Jong Sun thoáng cái nguội lạnh. Tối đến, Kang Ho lại như thường lệ, lần lượt tặng đồ cho hàng xóm. Khi đi ngang qua một con sông nhỏ, đột nhiên anh nảy ra ý muốn câu cá. Và cảnh này đã bị Sam Sik trông thấy, bởi vì khi còn nhỏ anh ta đã thích Mizu.
lớn lên lại chẳng làm được trò trống gì, nên Sam Sik vẫn luôn không ưa Kang Ho. Vài năm trước, anh ta bị bạn bè mê hoặc ăn cắp đồ của các thành viên quốc hội, biết được Kang Ho đã trở thành công tố viên, nên Sam Sik đến cầu xin anh, hy vọng anh có thể nể mặt hai người lớn lên cùng nhau mà giúp mình được miễn trừ cái họa phải ngồi tù. Thế nhưng Kang Ho lại không đồng ý, kể cả Sam Sik có quỳ gối trước mặt Kang Ho, anh cũng không muốn đạp phải đống nước đục này. Từ đó về sau, Sam Sik vô cùng căm hận Kang Ho, cho nên khi nhìn thấy Kang Ho một mình ở bên bờ sông, Sam Sik lập tức tiến lên mỉa mai. Anh ta không biết Kang Ho đã xảy ra chuyện, nên khi nghe Kang Ho nói không quen biết mình, càng cảm thấy Kang Ho chính là một loài động vật máu lạnh. Nhiều năm như vậy rồi mà vẫn không chịu thay đổi, mãi đến khi trở về nhà, bố mẹ mới nói cho Sam Sik biết chuyện Kang Ho bị mất trí nhớ, IQ bây giờ còn không bằng đứa trẻ 7 tuổi. Sam Sik cảm thán số Jong Sun thật khổ, cả đời kinh doanh trang trại lợn để con trai được làm công tố viên, ai ngờ lại đổi về kết cục như vậy. Trong nhà cả gia đình Sam Sik đang thảo luận về chuyện của Kang Ho, thì Kang Ho lại đến nhà Miju, bởi vì hai đứa con của Miju từng nói bố của hai đứa là một người vô cùng tài giỏi. Kang Ho muốn nhờ bọn họ giúp mình trút giận, dạy dỗ tên bất lịch sự vừa rồi một trận. Biết Kang Ho vẫn chưa ăn cơm, Miju chỉ đành bảo anh vào nhà dùng bữa. Hai đứa trẻ cảm thấy cảm giác hiện tại cứ như một nhà 4 người vậy. Sau đó, Seojin nói cậu bé không thích ăn cà rốt, và đây là lần đầu tiên Miju nổi giận. Khi hai đứa trẻ chạy đi, Miju gắp cà rốt trong bát của Kang Ho ra. Kang Ho tò mò tại sao cô lại biết mình cũng không thích ăn cà rốt, còn Miju chỉ nói chúng ta từng là bạn cùng lớp. À, bảo sao tôi cứ luôn nghĩ đến cô. Ăn xong, Miju muốn Kang Ho nhanh chóng rời đi, nhưng Kang Ho đột nhiên nhắc đến cha của bọn trẻ. Anh hỏi người đó là người thế nào, trông anh trước đây có giống người đó không? Miju nghe vậy thì bỗng cảm thấy vô cùng chua xót, mà đúng lúc này mẹ cô về đến nhà. Nhưng mẹ cô cũng không nói gì nhiều, chỉ là nằm trên giường cứ trằn trọc mãi không ngủ được, bởi vì bà đang nghĩ đến những gì Baekhyun A nói dạo gần đây. Lại nghĩ đến Jong Sun hơn 20 năm nay luôn đối xử chân thành với tất cả mọi người, hàng xóm xung quanh bắt đầu hối hận, bọn họ không nên đồng ý với Baekhyun A. Trong khi đó, Jong Sun đang bận rộn đỡ đẻ cho lợn ở trang trại, thì đám thuộc hạ của đại diện Song nhân cơ hội này lẻn vào, bọn họ cho rằng tài liệu được giấu trong trang trại lợn. Tìm nửa ngày không tìm được thì thôi, lại còn đụng phải Jong Sun đúng lúc này, bọn họ vội vàng viện cớ rồi rời đi, nhưng đúng vào lúc này, Jong Sun đột nhiên ngất xỉu, dường như là thần giao cách cảm. Kang Ho đang nằm trên giường cũng không ngủ được. Buổi sáng ngày hôm sau, những người hàng xóm lần lượt gọi cho Baekhyun A, tìm đủ mọi lý do để từ chối lời đề nghị trước đó của ông ta, vốn tưởng rằng như vậy sẽ giúp được Jong Sun, nhưng bọn họ không thể nào ngờ được, Jong Sun vừa mới tỉnh dậy từ giường bệnh, đã nhận được một tin vô cùng kinh hoàng từ miệng bác sĩ. Theo như kết quả xét nghiệm thì bà đang bị ung thư dạ dày giai đoạn 4, những lời này đối với Jong Sun như sét đánh ngang tai. Bà ấy không sợ chết, bà chỉ lo lắng cho con trai của mình chưa hồi phục sức khỏe, tương lai không có ai chăm sóc. Jong Sun giả vờ bình tĩnh hỏi, có phải kết quả kiểm tra bị sai hay không? Khi nhận được câu trả lời không phải, bà vừa khóc vừa quỳ xuống cầu xin bác sĩ, nhất định phải cứu lấy bà, bất kể phải phẫu thuật hay là uống thuốc, bà đều sẽ nghe theo. Có lẽ số phận luôn đối với con người như vậy. Jong Sun bước ra khỏi phòng khám, lúc này vừa hay Kang Ho cũng chạy tới bệnh viện. Anh ấy cố gắng lăn xe nhanh hơn về phía mẹ mình, kết quả không cẩn thận bị ngã xuống. Jong Sun vốn định đỡ Kang Ho dậy, nhưng nghĩ đến bệnh tình của mình, bà lại buông lỏng tay ra. Bà ra lệnh cho Kang Ho tự mình đứng lên. Kang Ho khó hiểu nhìn mẹ, dường như bây giờ mẹ lại trở thành người mẹ tồi như lúc trước. Bà không thèm quay đầu lại, cứ thế rời đi. Vài ngày sau đó, Jong Sun làm gì cũng không yên lòng, bà quên mất con lợn con đang bị bệnh, lúc nấu ăn thì làm vỡ đĩa, nấu cơm thì lại quên bật nút. Tất cả những điều này làm cho Jong Sun cảm thấy bất lực, bởi vì bà lo lắng đến ngày nào đó mình không còn nữa thì Jong Sun liền viết hết tất cả những điều cần dặn dò con trai vào trong quyển nhật ký. Vừa viết bà vừa khóc. Jong Sun nhìn vào di ảnh của chồng và nói, tôi không thể đi được. Ngày hôm sau, Jong Sun đi lập di chúc, nhưng điều mà bà ấy không biết là một người con, Kang Ho, đã phát hiện ra sự bất thường của bà. Hai đứa con của Miju nói, bà mẹ nào cũng như vậy cả, lúc thì vui vẻ, lúc thì lại nổi giận vô cớ. Kang Ho cảm thấy không phải như vậy. Lúc đi cùng mẹ đến thị trấn để mua giày, đột nhiên anh thấy một con chó nhỏ, tưởng rằng đó là con chó của trưởng thôn, liền vội vàng đi theo. Trên đường đi gặp phải một nhóm học sinh, bọn chúng thấy Kang Ho là một thằng ngốc nên sai anh ấy đến siêu thị mua thuốc lá cho bọn chúng. Mặc dù đầu óc Kang Ho lúc này không được ổn, nhưng cũng biết rằng trẻ vị thành niên không được phép hút thuốc. Khi anh trả lại số tiền đó cho mấy thằng nhóc, đối phương lại không cam lòng nói, rõ ràng vừa rồi bọn tôi đưa cho anh 50.000 won, sao bây giờ lại thành 5.000 won rồi? Kang Ho định gọi điện cho mẹ, nhưng thiếu chút nữa là điện thoại cũng bị bọn chúng cướp mất. May mà đúng lúc này, Jong Sun đuổi tới nơi. Mấy thằng khốn chết tiệt này, chạy đi, đứng lại đó cho tao, để tránh mấy chuyện như vậy lại xảy ra. Trở về nhà, Jong Sun bắt đầu dạy con trai cách mắng người khác. Cái con chó này. Thấy con trai có tiến bộ,
Bà lấy ra một cuốn nhật ký đã chuẩn bị từ trước, bên trong không chỉ có những lời dặn dò Kang Ho, còn có sổ tiết kiệm và sổ bảo hiểm. Kang Ho còn chưa hiểu những thứ này để làm gì, nhưng anh vẫn nói sẽ giữ gìn chúng thật tốt. Sau đó, Jong Sun đưa Kang Ho đến trang trại lợn, bởi vì lo lắng sau này anh không thể tự nuôi sống bản thân, nên Jong Sun dạy cho anh biết cách nuôi lợn con, lúc nào thì cho nó ăn, giữ cho môi trường sạch sẽ và phòng chống dịch bệnh, thì lợn con mới không bị bệnh, và biến phân bọn nó thải ra thành phân bón cho đất nông nghiệp. Đây chính là cách sử dụng phân lợn một cách thông minh. Kang Ho học hỏi rất nhanh, nhưng thời gian còn lại của Jong Sun không còn nhiều. Bà thường cảm thấy đau dạ dày, thậm chí còn nôn ra máu tươi. Lúc này, đột nhiên nghe thấy tiếng của Kang Ho, bà vội vàng lau dọn bếp, che miệng lại, không cho con trai nhìn thấy. Trên đường đến trang trại lợn, hai bên đường dựng đầy những tấm biển chê trang trại lợn hôi thối, yêu cầu tháo dỡ ngay trang trại lợn. Điều này khiến Jong Sun vừa tức giận vừa tuyệt vọng. Bà xuống xe và cắt rách đống bảng biểu đó, giao con trai cho công nhân trang trại chăm sóc. Sau đó một mình đi tìm Baek Hun A nói chuyện. Baek Hun A mở miệng là ăn nói khó nghe. Ông ta hỏi Jong Sun tới đây để tìm cái chết đấy à? Câu nói khiến Jong Sun đau đớn không thôi. Trên đời này có ai muốn chết đâu hả? Tên khốn này, tại sao tôi lại phải chết? Tại sao tôi lại phải chết hả? Andrea vội vã đẩy Kang Ho đến, nhưng còn có một tin tuyệt vọng hơn nữa, đó chính là ở trang trại làng bên cạnh đã có một ổ dịch bùng phát. Theo luật pháp địa phương, gia súc trong bán kính 3 km xung quanh trang trại, dù có bị bệnh hay không, đều phải bị giết chết. Trang trại của Jong Sun vừa hay lại nằm trong phạm vi 3 km, bà hận ông trời không công bằng, nhưng lại bất lực không biết làm thế nào, nhìn từng con lợn mình vất vả nuôi lớn bị xử tử. Jong Sun nhớ lại cái chết của chồng mình và tai nạn xe hơi của con trai, chẳng lẽ con người sinh ra là để chịu khổ sao? Jong Sun sụp đổ khóc lớn. Khi trang trại lợn được xử lý xong xuôi, bà ngồi một mình đến tận khi trời sáng. Kang Ho đến thuyết phục bà về nhà, bà miễn cưỡng đáp lại một câu, nhưng lại đi mua một chai thuốc trừ sâu, rồi đẩy Kang Ho đến trước mộ của người chồng đã khuất. Jong Sun hổ thẹn nói xin lỗi, bà vốn định chờ cho đến khi Kang Ho có thể đứng lên một lần nữa, rồi mới đưa cậu đến đây. Nhưng thời gian của bà càng ngày càng ít, chỉ có thể đến sớm hơn dự định. Khi Kang Ho nhắc đến chuyện đi xa, Jong Sun nói với anh, bố mẹ và chồng của bà, tất cả bọn họ đều bởi vì đi xa nhà nên mới phải ra đi. Bắt đầu từ khi Kang Ho hiểu chuyện, bà vẫn luôn không dám để anh đi xa. Nói xong, Jong Sun cầm lấy chai thuốc trừ sâu, thấy bà mãi không mở ra được, Kang Ho liền chủ động ra tay giúp đỡ, để con mở cho mẹ. À, nhưng mà uống cái này xong, chúng ta xuống núi ăn cơm mẹ nhé. Ngay khi Jong Sun nghẹn ngào nói không nên lời, Miju cũng biết được chuyện trang trại lợn từ miệng một vị khách. Khi biết Jong Sun mua thuốc trừ sâu, cô vội vã đến nhà tìm Jong Sun. May mắn thay, Jong Sun đã đẩy Kang Ho trở về. Miju lập tức tiến lên giật lấy chai thuốc trừ sâu. Cô nói con trai cô muốn đi tắm ở nhà tắm nam, hy vọng Kang Ho sẽ đưa cậu bé đi. Kang Ho lập tức đồng ý, nhưng khi ra khỏi nhà tắm, anh nhìn thấy Oh Tae-su ở trên TV, dường như nhớ lại điều gì đó. Phía khác, Jong Sun đi tìm luật sư, bà phân chia tài sản của mình ra một cách rõ ràng. Bà dặn dò luật sư, đợi khi Kang Ho trở lại bình thường thì hãy đưa tất cả cho anh ấy thừa kế. Sau đó Jong Sun lại chọn viện điều dưỡng. Bà biết mình khó có thể chăm sóc Kang Ho được nữa, nên mong cậu an tâm ở lại đây điều trị, nhận ra rằng sau này mình phải sống một mình. Kang Ho không nhịn được bật khóc. Mẹ, con sẽ ngoan ngoãn nghe lời mẹ mà. Con sẽ nghe lời, không chạy lung tung và tập thể dục nghiêm túc mà. Sẽ không bảo mẹ mua chó con nữa. Mẹ à, những lời này giống như một con dao đâm vào trái tim Jong Sun vậy. Bà không dám dừng lại, vội vã đi ra ngoài. Nhưng ngay khi về đến nhà, chuẩn bị treo cổ, dường như Kang Ho cũng có dự cảm không lành, nên anh vội trốn khỏi viện điều dưỡng, liều mạng chạy về nhà. Khi anh mở cửa phòng ra, trước mắt lại là hình ảnh người mẹ đang treo trên trần nhà. Khoảnh khắc đó anh thực sự sợ tới phát điên rồi. Cuối cùng, khi phát hiện con trai mình đã có thể đứng dậy, Jong Sun vội vàng cởi dây thừng ra, kích động ôm lấy Kang Ho. Nhưng khi ngẩng đầu lên và nhìn thấy sợi dây thừng, trên mặt Kang Ho không có lấy một tia biểu cảm. Anh không thể hiểu được tại sao mẹ lại bỏ rơi mình. Không thèm để ý đến tiếng hét của mẹ, Kang Ho một mình lao vào màn mưa. Đúng lúc này, anh gặp được Miju. Kang Ho nức nở bật khóc. Miju dẫn anh đến một cái chòi trú mưa, còn cẩn thận xử lý ngón tay bị thương cho anh. Trong lúc trò chuyện, Kang Ho hỏi Miju, tại sao mẹ lại bỏ rơi anh để đi đến nơi khác. Miju nói, không phải như vậy, nếu như bà ấy có thực sự làm như vậy, cũng nhất định là do có nỗi khổ không thể nói. Nghe xong Kang Ho lại hỏi, sao Miju lại biết chuyện đó? Miju trả lời, bởi vì cô cũng từng bị vứt bỏ. Thì ra Miju vẫn luôn tin tưởng Kang Ho có nỗi khổ riêng, nhưng cô ấy không hề hỏi bất cứ điều gì, chỉ hy vọng một ngày nào đó Kang Ho sẽ chủ động nói cho mình biết. Lúc này, Jong Sun đi tới cắt ngang cuộc nói chuyện của họ. Vì muốn xin lỗi con trai, Jong Sun giải thích rằng sức khỏe của bà dạo này có vấn đề, bởi vì không muốn trở thành gánh nặng cho con trai nên bà mới làm như vậy. Mặc dù Kang Ho không hiểu rốt cuộc là mẹ có vấn đề gì, nhưng anh vẫn nói với Jong Sun, chẳng phải chính con cũng là gánh nặng đấy thôi, nhưng mẹ vẫn luôn chăm sóc cho con mà, không phải cũng không hề oán hận gì hay sao? Nghe đến đây, Jong Sun liền bật khóc.
Cuối cùng bà ấy cũng hiểu, con trai cũng có thể giúp mình che mưa chắn gió, vì vậy không cần biết tương lai có bao nhiêu khó khăn, bản thân cũng không được có loại suy nghĩ từ bỏ như vậy nữa. Để con trai có thể đứng lên một lần nữa, Jong Sun mong đợi và ra lệnh bảo Kang Ho đứng dậy, nhưng lần này thực tế đã vả thẳng vào mặt bà ấy. Kể cả có dùng hết sức lực toàn thân, Kang Ho vẫn không đứng dậy nổi. Nghe con trai nói cậu không thể làm được, Jong Sun dứt khoát đẩy anh ra bờ sông, rồi đẩy anh xuống nước. Khi Kang Ho gắng hết sức leo lên, Jong Sun lại ném xe lăn sang một bên. Sau đó, Jong Sun học hướng dẫn phục hồi chức năng trên TV, luyện tập cho Kang Ho hết lần này đến lần khác. Nhìn Kang Ho từ cố gắng giãy giụa đến có thể chậm chậm đứng thẳng, trái tim Jong Sun muôn vàn cảm xúc. Kang Ho, lại đây. Kang Ho. Cùng lúc này, dân làng cũng đang ngồi lại với nhau nói chuyện, bởi vì hổ thẹn khi phản bội Jong Sun nên bọn họ quyết định sẽ cùng xin lỗi bà ấy và mua một chiếc xe lăn điện cho Kang Ho. Nhưng đúng vào lúc này, Miju nhận được cuộc gọi từ các con, hai đứa nhóc nói bố đã trở về rồi, hơn nữa còn lái Mercedes về. Miju vội vàng chạy về nhà, nhưng phát hiện người đến không phải là bố của bọn trẻ mà là bạn trai của đối tác cũ. Trước đây bọn trẻ làm ầm lên đòi gặp bố, Miju không còn cách nào khác, chỉ đành nhờ anh ta quay một video cho bọn nhóc xem. Lần này, anh ta đặc biệt tìm đến đây để đòi tiền cô. Khó khăn lắm cô mới đuổi được anh ta đi, nhưng vô tình như vậy lại khiến hai đứa nhóc hiểu lầm. Bọn nhóc cho rằng cô không muốn cả nhà được đoàn tụ với nhau, nên cố tình đuổi bố đi. Miju chạy ra ngoài tìm hai đứa nhóc, kết quả phát hiện dân làng đều tụ tập trước cửa nhà Kang Ho, đẩy chiếc xe lăn điện, chuẩn bị xin lỗi mẹ con Jong Sun. Nhưng khi Kang Ho đi ra, tất cả mọi người đều ngây người tại chỗ. Anh ấy đã hoàn toàn không cần đến xe lăn nữa, nhìn không có vẻ gì khác với người thường cả. Mọi người quyết định tổ chức ăn mừng, thấy Miju cũng đến tham gia. Kang Ho nói với cô, mẹ tôi nói bà ấy không có bỏ rơi tôi, vì vậy tôi nghĩ người mà cô nói ấy chắc chắn cũng không bỏ rơi cô đâu. Trong ánh mắt khác lạ của Miju, Kang Ho nhấc bổng hai đứa trẻ lên, mà điều này cũng đã phần nào chứng minh rằng có lẽ anh ấy mới là cha của hai đứa nhóc, bởi vì trong làng chỉ có Baekhyun A không đến tham gia, nên Jong Sun gói thức ăn lại rồi một mình đem qua cho ông ấy. Lần này, Jong Sun thú nhận bệnh tình của mình, bà cầu xin Baekhyun A giơ cao đánh khẽ, ngày sau đừng làm khó Kang Ho nữa. Nghe Jong Sun nói như vậy, Baekhyun A bây giờ mới hiểu trang trại lợn có ý nghĩa như thế nào đối với bà. Bên kia, đại diện song phái hai thủ hạ đến, cải trang thành dân làng trà trộn vào bữa tiệc. Bọn họ dụ dỗ Sam Sik hỏi nhà kho của nhà Jong Sun ở đâu. Đúng lúc bọn họ đang chuẩn bị để tìm kiếm tài liệu, Kang Ho đột nhiên nói, lần trước bọn họ trốn trong tủ quần áo nhà mình, còn đánh nhau với một người đàn ông cầm dao nữa. Hai người bọn họ lập tức hốt hoảng. Dân làng cũng nghĩ rằng bọn họ là trộm nên không nói hai lời, lập tức đuổi bọn họ ra khỏi thôn. Buổi tối, Miju ở lại giúp Jong Sun thu dọn. Kể từ khi nhìn thấy Kang Ho có thể đứng lên đi lại trở lại, hai đứa trẻ cứ như bị anh ấy mê hoặc, cứ luôn miệng anh ơi anh à suốt. Đêm khuya rồi còn không muốn về nhà. Sam Sik nhìn thấy cảnh này thì rất ghen tị, nhưng cho dù anh ta có thể hiện tâm ý hết lần này đến lần khác, Miju cũng không có ý định ở bên anh ta. Cùng lúc này, Jong Sun nhận được một cuộc điện thoại, bảo vệ gác cửa lúc trước nói cho bà biết, trước khi xảy ra tai nạn, Kang Ho có để lại một lá thư. Anh nói rằng nếu như mẹ anh đến thu dọn hành lý của mình thì hãy đưa bức thư này cho bà ấy, bởi vì ngày Jong Sun tới lại đúng vào ngày ông ấy nghỉ, cho nên tới bây giờ mới đưa cho bà được. Mở lá thư ra, trên đó viết đầy những lời tâm sự của Kang Ho. Thực ra trước giờ anh chưa từng trách cứ mẹ mình, mỗi lần mẹ mang đồ ăn đến, anh đều âm thầm cất đi. Mặc dù chia cách hai nơi, nhưng trái tim của anh vẫn luôn dừng lại ở quãng thời gian sống cùng mẹ. Đọc đến đoạn này, Jong Sun có chút không hiểu con trai muốn biểu đạt cái gì. Làm sao mà anh biết bà sẽ đến thu dọn hành lý cho anh, và tại sao lại dùng ngữ khí này để viết thư? Kang Ho à, chẳng lẽ con đã biết mình sẽ trở thành bộ dạng bây giờ từ lâu rồi à? Vì vậy, con muốn mượn bức thư này để nói gì với mẹ đúng không? Kang Ho hoang mang lắc lắc đầu. Jong Sun cho rằng mình đã nghĩ nhiều rồi, mãi cho đến ngày hôm nay, nhân viên điều tra gọi và nói đã tìm được vị hôn thê trước đó của Kang Ho, nhưng cô ấy là con gái của nghị viên O, bây giờ cô ấy đang chuẩn bị kết hôn với người khác. Jong Sun nghe xong có chút bất ngờ, bà không hề biết là Ha Giang hiện đang chọn váy cưới, và chỗ này cũng là nơi cô và Kang Ho từng đi qua. Nhưng lúc thử váy cưới, cô nghe thấy Kang Ho nói chuyện điện thoại cho bé con mặc ấm một chút, gió biển rất lớn. Ngay sau đó chính là đoạn video từng được nhắc đến lúc trước, vì vậy Ha Giang mới tin tưởng Kang Ho đã kết hôn và có con rồi, và anh cũng đã đẩy bọn họ xuống sông. Kể cả chuyện đã xảy ra rất lâu rồi, nhưng khi nhớ lại, Ha Giang vẫn cảm thấy buồn. Còn ở phía khác, Jong Sun lo lắng sau khi mình chết, Kang Ho sẽ không lo được chuyện tang lễ, liền mượn chuyện chụp ảnh làm cái cớ để chụp ảnh thờ cho chính mình. Sau đó bà còn chỉ dạy cho Kang Ho cách cúi đầu, cảm ơn khách hứa đến thăm viếng. Sau đó, hai mẹ con cùng nhau đắp mặt nạ. Đột nhiên Kang Ho chỉ vào ảnh gia đình và nói, hay là treo ảnh ở chỗ đó đi. Lời này đã nhắc nhở Jong Sun. Dường như bà đã hiểu ra kỷ niệm mà bức thư nói tới là cái gì, thế là bà vội lao lên cầm lấy bức ảnh. Mở ra, bà phát hiện ở mặt sau của khung ảnh có một chiếc thẻ nhớ. Sau khi mượn máy tính của nhà hàng xóm, Jong Sun đọc nội dung trong thẻ nhớ. Đây là nhật ký mà Kang Ho đã viết kể từ khi nhập học, ngày 3 tháng 3 năm 2008.
Kang Ho vào đại học Seoul, anh ấy luôn nhớ lời mà mẹ từng nói, bố đã chết vô cùng oan ức, cho nên anh dứt khoát lựa chọn khoa luật. Nhưng ngay sau đó không lâu, bởi vì bố mẹ của các bạn cùng lớp vừa có quyền vừa có thế, bọn họ lợi dụng điều đó để thay đổi bảng điểm, vì vậy Kang Ho xảy ra xô xát với bọn họ. Sự việc làm ồn đến tận đồn cảnh sát, Jong Sun cũng chạy tới đó, biết được bạn học muốn kiện Kang Ho, Jong Sun liên tục xin lỗi, thậm chí còn quỳ xuống. Cảnh này đã đâm một nhát thật sâu vào tim của Kang Ho, mặc dù anh không thể hiểu được cách làm của mẹ mình, nhưng vẫn lựa chọn thỏa hiệp, quỳ xuống đất cầu xin sự tha thứ của bạn cùng lớp. Tôi thực sự xin lỗi. Xin hãy tha thứ cho tôi một lần này. Để tôi tham gia làm bài kiểm tra tư pháp đi. Cũng chính nhờ lần đó mà Kang Ho hiểu ra, cái chết của bố vẫn luôn là khúc mắc trong lòng mẹ. Để tìm hiểu về cái chết của bố mình, Kang Ho lấy thân phận con trai nạn nhân đến viện kiểm sát để thu thập hồ sơ. Nhưng nhân viên chỉ đưa cho anh bản án, cũng nói rằng hồ sơ xét xử và hồ sơ thẩm vấn nhân chứng có được công khai hay không, chỉ các công tố viên tiếp quản vụ án mới có quyền quyết định. Sau đó, Kang Ho nhìn thấy tên của Oh Tae-soo và đại diện Song. Trong bản án, anh đã thử đến đồn cảnh sát để thu thập thông tin, nhưng đối phương nói với anh, một sinh viên luật ở một trường quận nhỏ bé, không có tư cách nói chuyện với hắn ta. Nghĩ đến mẹ từng nói, chỉ có trở thành một thẩm phán hoặc công tố viên mới không bị người ta khinh thường. Kang Ho đã hạ quyết tâm từ đó. Sau đó, dựa vào sự nỗ lực của bản thân, cuối cùng anh cũng đã trở thành một công tố viên, hơn nữa còn gặp được Mizu. Anh nghĩ rằng mình cách chân tướng ngày càng gần hơn, nhưng thực tế nói với anh, nếu muốn tiếp cận nghị viên O, bắt buộc phải dùng một cách vô cùng thủ đoạn. Cuối cùng, khi đã có được hồ sơ xét xử năm xưa, anh tìm thấy nhân chứng mà nghị viên O tìm kiếm khi đó, đã thay đổi lời khai khi ở trên tòa. Đã nhiều năm trôi qua, Kang Ho một lần nữa tìm đến đối phương. Người đàn ông cảm thấy vô cùng áy náy chuyện năm đó. Ông nói, một ngày trước phiên tòa, đại diện Song đã đến tìm ông, cũng chính vì bị ông ta uy hiếp nên ông mới buộc phải thay đổi lời khai. Sau đó, Kang Ho bắt đầu công cuộc điều tra dài đằng đẵng. Mizu cũng từng phát hiện ra sự bất thường của anh, nhưng vì tin tưởng anh nên cô không hề hỏi nhiều. Lấy tư cách là công tố viên, Kang Ho thu thập tài liệu từ đồn cảnh sát. Dựa trên hình ảnh tại hiện trường và ảnh thi thể nạn nhân, anh phát hiện ra bố mình không giống như tự sát. Vì vậy, anh đến tìm vị cảnh sát phụ trách vụ án năm đó. Anh nói, nếu như là một vụ tự tử, thì tại sao lại có dấu vết cào xé? Rõ ràng là có ai đó đã siết cổ ông ấy trước, sau đó mới cải trang thành tự sát. Nhưng lão cảnh sát này lại không cho là đúng. Bỗng nhiên Kang Ho nhắc đến, còn một tháng nữa là ông nghỉ hưu rồi. Nếu như trong vòng 1 tháng tôi tìm ra chân tướng, thì đó sẽ không phải là nghỉ hưu, mà là miễn chức đấy. Nghe xong lão cảnh sát hoảng hốt. Ông ta nói với Kang Ho, Oh Tae-soo và đại diện Song là cùng một ruột với nhau. Ông ta chỉ nghe theo lệnh của bọn họ mà thôi, chứ cũng không điều tra gì nhiều. Sau khi gỡ bỏ được tấm màn đen vụ án của bố mình, Kang Ho biết đây là một trận chiến lâu dài. Vì vậy, anh nhịn đau và chia tay với Mizu. Anh định lợi dụng Ha Giang, nghĩ cách để tiếp cận Oh Tae-soo để có cơ hội bắt chuyện với Ha Giang. Kang Ho nắm bắt mọi hành tung của cô. Cuối cùng trong một đêm, anh lấy lý do điều tra ma túy, khiến cho Ha Giang nhớ kỹ mình. Sau khi xác định mối quan hệ yêu đương với Ha Giang, Kang Ho lại đặt trọng tâm lên người đại diện Song. Khi biết cháu nội của đại diện Song đã giết người, còn đem tội danh đổ lên đầu người khác, Kang Ho chủ động tiếp nhận vụ án này. Anh đến chào hỏi với bị cáo trước và nói với hắn ta rằng nhất định anh sẽ cứu hắn ta ra ngoài. Nhưng trước đó hắn ta cần phải hợp tác với anh. Người đàn ông lập tức đồng ý, và sau khi vụ án này kết thúc, Kang Ho cũng có cơ hội tiếp xúc với đại diện Song. Tuy nhiên, đại diện Song là một người vô cùng cẩn trọng, không nhận được sự tin tưởng của ông ta. Kang Ho liền đi theo Ha Giang đến thăm Oh Tae-soo, nhưng Oh Tae-soo cũng là một người tinh mắt. Khi biết anh là một người bình thường, ông ta không chỉ làm nhục anh, mà còn mỉa mai anh không có cha dạy dỗ. Điều này hoàn toàn khơi dậy cơn thịnh nộ của Kang Ho. Khi nói chuyện với người khác, anh biết được đại diện Song và Oh Tae-soo không hề thân thiết như vẻ bề ngoài, mặc dù đã làm rất nhiều điều dơ bẩn với nhau. Nhưng ai cũng đều không chịu phục người còn lại, đều muốn tìm cơ hội kéo đối phương xuống nước. Kang Ho phát hiện ra Oh Tae-soo và thư ký có mối quan hệ bẩn thỉu với nhau. Bởi vì sắp phải tranh cử tổng thống, anh biết chắc chắn Oh Tae-soo sẽ ra tay với thư ký, thế nên anh đến bảo cô ta phối hợp với mình, giao chứng cứ Oh Tae-soo có con riêng ra. Sau đó anh tìm đại diện Song thể hiện sự trung thành của mình, lại đe dọa Oh Tae-soo đồng ý cho hắn kết hôn với Ha Giang. Oh Tae-soo không còn cách nào khác đành phải đồng ý. Nhưng ông ta lại bắt Kang Ho phải xử lý cô thư ký cùng con riêng của ông ta. Trước khi đẩy chiếc xe xuống biển, Kang Ho để hai người đó rời đi. Khi anh quay video rồi gửi cho Oh Tae-soo, mặc dù nhìn có vẻ như Oh Tae-soo đã tin tưởng, nhưng thực tế ông ta vẫn nghi ngờ anh. Để có được sự tin tưởng của Oh Tae-soo và đại diện Song, Kang Ho quyết định đưa Ha Giang về quê và cắt đứt quan hệ với Jong Sun. Nhưng vừa mới đi được nửa đường, chiếc thuyền đưa hai mẹ con người phụ nữ tối qua đi đột nhiên gọi tới. Kang Ho lo lắng Ha Giang nghi ngờ nên không nghe máy. Cũng chính vì vậy, kế hoạch của anh mới xuất hiện lỗ hổng. Trở về nhà và nhìn thấy bộ dạng vui vẻ của mẹ, trong lòng Kang Ho rất khổ sở, nhưng anh không thể nói bất cứ điều gì, chỉ có thể nhân lúc mẹ và Ha Giang đi ra ngoài, giấu thẻ nhớ vào phía sau khung ảnh. Khi nói muốn cắt đứt quan hệ với Jong Sun, nỗi đau mà Kang Ho phải chịu đựng còn lớn hơn bà rất nhiều. Thực ra, anh vẫn luôn biết, sở dĩ mẹ cứ luôn đóng vai một người mẹ tồi là bởi vì bà muốn bảo vệ anh, muốn anh trưởng thành nhanh hơn. Khi đọc hết những gì ghi trong nhật ký, tất cả những gì con trai đã làm đều là vì bà ấy, nghĩ đến con trai vì để báo thù
mà phải biến thành bộ dạng như bây giờ. Lòng Jong Sun đau như cắt. Đứa con đáng thương của tôi, nhất định là con đã rất đau khổ đúng không? Sau đó, Jong Sun lôi tất cả tài liệu mà con trai thu thập được ra. Bà định đem đốt hết thành tro, nhưng có nói thế nào Kang Ho cũng không cho. Mặc dù anh của hiện tại không hiểu những thứ này có ý nghĩa gì, nhưng nếu như đó là đồ của mình thì anh muốn bảo vệ chúng đến cùng. Nhìn đứa con trai khù khờ trước mặt, Jong Sun nghĩ rằng mình phải đốt hết chúng. Lúc bà ấy đi tìm Diêm, Kang Ho nhặt thẻ nhân viên lên và cất vào túi, sau đó Jong Sun châm lửa đốt hết đống đồ đó. Bà ấy nói với Kang Ho, vì để trả thù mà hủy hoại cuộc sống của mình thì đó không phải là báo thù, thực sự trả thù đó là phải quên tất cả mọi thứ, phải để đối phương thấy được mình sống tốt như thế nào. Lời này là Jong Sun nói cho chính mình nghe, cũng là nói cho Kang Ho nghe. Nhưng vào lúc này, đại biểu Song mang theo người đến, ông ta chế giễu Kang Ho biến thành một kẻ ngốc, sau đó ra lệnh cho đám thuộc hạ đánh anh ấy. Jong Sun quỳ xuống đất không ngừng cầu xin tha thứ. Bà ấy nói rằng mình đã đốt tất cả mọi thứ. Kang Ho cũng không nhớ những chuyện trước kia, cầu xin đại biểu Song tha cho bọn họ một con đường sống. Tuy nhiên, đại biểu Song mặc kệ bà ấy cầu xin, cho đến khi Kang Ho đột nhiên lên tiếng. Có cần tôi nói cho ông biết giữa chúng ta đã xảy ra chuyện gì không? Không được. Không được nói. Tình hình trở nên căng thẳng đã kéo Jong Sun trở lại hiện thực và nhận ra rằng đây chỉ là một giấc mơ. Bà ấy chạy ngay sang phòng của Kang Ho, thấy con trai mình vẫn an toàn nằm đó ngủ. Cục đá treo trong lòng Jong Sun cuối cùng cũng rơi xuống. Nhưng bà ấy lại không biết rằng Kang Ho không hề ngủ, biểu cảm cũng không giống trước kia. Ngày hôm sau Jong Sun đến bệnh viện để kiểm tra lại. Bác sĩ nói rằng tình trạng của bà ấy đang rất không lạc quan, cần phải nhập viện điều trị kịp thời. Bà ấy nghe xong thì thẳng thừng từ chối, bởi vì bà ấy còn hai việc chưa làm. Một là nhìn thấy Kang Ho kết hôn, thứ hai là làm cho trang trại hoạt động trở lại. Khi biết rằng mình sắp làm chủ trang trại, Kang Ho đột nhiên hỏi một câu, còn công tố viên thì sao? Sau này con sẽ không làm công tố viên nữa sao? Jong Sun sửng sốt một lúc, sau đó vội vàng nói với con trai, sau này bất kể là ai nói gì đều phải phủ nhận đến cùng, đặc biệt là không được phép nói về việc sẽ làm công tố viên. Kang Ho bày tỏ là đã hiểu và đồng ý, nhưng trong lòng lại thấy rất kỳ lạ. Sau đó Jong Sun đi tìm hàng xóm, chính là từ bọn họ mà Kang Ho biết được mình là công tố viên. Cho nên Jong Sun muốn sang nhờ họ đừng nhắc lại chuyện đó, còn nói bà ấy dự định sẽ để Kang Ho kết hôn, không để anh ấy làm công tố viên nữa. Việc này khiến tất cả mọi người cảm thấy bất ngờ, nhưng bọn họ vẫn ủng hộ. Những ngày sau đó, hôm nào Kang Ho cũng bận rộn đi xem mắt, những người hàng xóm cũng đến giúp anh ấy chuẩn bị đầu tóc và quần áo. Một lúc sau anh ấy liền biến thành một chàng trai thư sinh đẹp trai. Jong Sun cho rằng sau đó sẽ rất thuận lợi, nhưng khi ở trước mặt đối tượng xem mắt, Kang Ho lại lộ ra tính cách như một đứa trẻ. Việc này khiến cho đối phương phát hiện anh ấy là một tên ngốc, nên không muốn tiếp tục cuộc xem mắt này nữa. Những thất bại liên tiếp khiến Jong Sun bị đả kích nặng nề, nhưng vào lúc đang chuẩn bị về nhà, Kang Ho đột nhiên nói muốn đến cửa hàng Mizu. Jong Sun cũng đồng ý, mà ở cửa hàng bây giờ, Mizu đang bị một lão già quấy rối. Kang Ho thấy thế thì lao lên bảo vệ cô ấy, thấy lão già vẫn còn muốn ra tay tiếp, đột nhiên trong đầu anh ấy hiện lên một số hình ảnh. Nhìn thấy cảnh này, Mizu vội vàng bảo Kang Ho dừng tay. Nghe thấy lão già nói sẽ gọi cảnh sát, Mizu liền nói Kang Ho chính là công tố viên, nhưng lão già không hề tin. Trong lúc cãi vã thì một chiếc xe máy chạy qua, dường như Kang Ho nhớ ra cái gì đó, liền xông lên bảo vệ Mizu. Sau đó hai người đều ngã xuống đất, thẻ nhân viên của Kang Ho cũng vì thế mà rơi ra. Mấy người kia phát hiện ra anh ấy thực sự là công tố viên thì liền bỏ đi. Còn Mizu lúc này chỉ để ý vết thương của Kang Ho. Nhìn bộ dạng lo lắng của cô ấy, Kang Ho ngẩn ngơ một lúc, sau đó khó khăn mà nói ra một câu, không sao đâu, năm sau thi lại là được mà. Đó là lần đầu tiên Mizu bị tai nạn xe hơi. Những gì Kang Ho nói khiến cho cô ấy nhận ra anh ấy đã nhớ ra điều gì đó. Sau đó Mizu hôn lên môi anh ấy. Tình cờ Jong Sun đi ngang qua thấy cảnh này, nhưng bà ấy không đi lại đó, mãi đến lúc đang làm việc mới phát hiện Kang Ho bị thương. Bà ấy mắng Kang Ho không biết cẩn thận gì cả, nhưng không ngờ Kang Ho đột nhiên hét lên, vậy thì sao? Cô ấy chết chưa? Câu nói này là khi Kang Ho bỏ lỡ kỳ thi tuyển sinh đại học. Jong Sun đã tức giận nói với anh ấy, bà ấy nghĩ rằng có thể là anh ấy đang dần dần khôi phục lại trí nhớ, nên trong lòng Jong Sun vô cùng sợ hãi, bởi vì sức khỏe của bà ấy đang ngày càng trở nên tệ hơn, nên Jong Sun lo lắng nếu mình không còn nữa, Kang Ho sẽ lại muốn báo thù. Sau đó bà ấy tập trung vào việc lập gia đình cho anh ấy, cũng đẩy nhanh việc đào tạo Kang Ho để sau này anh có thể tiếp quản trang trại. Hôm nay khi Jong Sun đi gặp đối tượng xem mắt, thì Sam Sik mang theo rượu đến tìm Kang Ho, bởi vì anh ta nợ rất nhiều tiền ở bên ngoài, nên Sam Sik muốn lừa gạt chút gì đó từ trong tay Kang Ho. Lúc đầu Kang Ho còn rất kiên định, nhưng không chống lại nổi lời nói của Sam Sik. Anh ta nói rằng sẽ giúp Kang Ho tìm lại ký ức. Anh ấy nghe xong thì lấy đồ mà Jong Sun để lại cho con dâu, đưa cho Sam Sik. Lúc này Jong Sun vẫn đang nói chuyện với đối tượng xem mắt để tránh việc xảy ra như lần trước. Lần này bà ấy đã nói rõ bệnh tình của Kang Ho. May mắn thay, cô gái đó không hề ghét, còn cảm thấy Kang Ho rất đẹp trai, muốn thử hẹn hò với anh ấy. Tuy nhiên, lúc này cảnh sát lại gọi điện thoại đến, có người tố cáo Sam Sik lừa gạt. Các nạn nhân đều được gọi đến để hỏi, trong đó có cả Kang Ho. Jong Sun dẫn theo hàng xóm đến, nhìn thấy Sam Sik bị mọi người mắng, Kang Ho liền nói dối, đồ là anh ấy đã tự đưa cho Sam Sik.
Jong Sun vừa nghe liền biết con trai mình đang nói dối. Sau khi trở về, bà ấy dặn đi dặn lại con trai mình, đừng có nghĩ đông nghĩ tây nữa, nhanh chóng kết hôn và cùng vợ quản lý trang trại cho tốt. Nhưng lần này Kang Ho không đồng ý, anh ấy nói mình sẽ quay lại làm công tố viên, bởi vì Miju đã nói rồi, anh ấy là một công tố viên rất đẹp trai. Nghe con trai nói như vậy, Jong Sun nhịn không được mà nổi giận. Sau đó, bà ấy đi tìm Miju, nói rằng bà ấy đã tìm được đối tượng kết hôn cho Kang Ho rồi, nên mong Miju đừng gieo rắc hy vọng cho Kang Ho nữa, sau này cũng đừng nhắc đến chuyện làm công tố viên nữa. Miju nghe xong thì vô cùng buồn, nhưng cô cũng phát hiện ra sự bất thường của Jong Sun. Cô ấy hỏi Jong Sun vì sao lại sốt ruột như vậy, thì biết được Jong Sun đã bị bệnh rồi. Miju nghĩ mình không nên tăng thêm gánh nặng cho bà ấy. Trên đường trở về, Miju nhớ lại lần đầu tiên chia tay. Thật ra lúc đó cô ấy đã mang thai, nhưng nhìn Kang Ho quyết tâm rời đi, cô ấy biết chắc chắn là có lý do gì đó không thể cho ai biết. Vì vậy, cô đã một mình sinh con và hy vọng một ngày nào đó trong tương lai, Kang Ho có thể trở về và nói rõ ràng với mình. Tuy nhiên lần chờ đợi này cô ấy đã chờ rất lâu. Cô ấy đã từng thấy Kang Ho và Ha Giang ở bên nhau, vì vậy cô ấy nghĩ rằng Kang Ho sẽ không bao giờ quay lại nữa. Sau đó, vì áp lực quá lớn, cô ấy đã giao đứa bé cho mẹ nuôi dưỡng. Cô ấy còn nghĩ rằng làm như vậy là đúng rồi, nhưng bây giờ xem ra, nó chỉ làm cho mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Sau khi về nhà, Miju nói chuyện này với mẹ. Cô nghĩ rằng đứa trẻ có quyền được biết cha mình là ai, nhưng nghĩ đến bộ dạng hiện tại của Kang Ho, mẹ cô ấy bảo không cần làm gì cả, cũng không nên để nửa đời sau của mình phải chăm sóc một kẻ ngốc, nhưng mà Miju không đồng ý. Ngày hôm sau, cô ấy thay quần áo đẹp cho hai đứa trẻ, kiên định nhưng cũng lo lắng đi tới trước cửa nhà Jong Sun. Ngay khi cô ấy chuẩn bị gõ cửa, thì Jong Sun đang ở trong phòng đột nhiên ngất xỉu. Lúc này cô gái xem mắt với Kang Ho cũng vừa vặn đi đến cửa, cô ấy còn chưa kịp chào hỏi với Miju, thì Kang Ho đã chạy ra nói mẹ mình bị ngất xỉu. Ba người vội vàng đưa Jong Sun đến bệnh viện. Cô gái an ủi có thể Jong Sun bị hạ đường huyết, nhưng bác sĩ nói với Kang Ho, mẹ anh ấy bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối, các tế bào ung thư đã lan đến phổi. Miju nghe thấy thế thì vội vàng cắt ngang. Cô không muốn để Kang Ho lo lắng, nhưng Kang Ho ngăn cô ấy lại. Không, cái đó, xin hãy nói cho tôi biết, tôi muốn nghe, bởi vì tôi là người giám hộ của mẹ. Sau đó, Kang Ho đến phòng bệnh của mẹ. Anh nghĩ rằng mẹ mình bị bệnh là bởi vì mình thích Miju, vì vậy anh ấy đã lặp đi lặp lại, chỉ cần mẹ có thể tỉnh lại thì anh ấy thề sẽ không thích Miju nữa. Nhìn thấy cảnh này ở trong phòng bệnh, cô gái xem mắt lặng lẽ rời đi. Còn Miju tuy rằng rất đau lòng, nhưng vẫn an ủi Kang Ho, lúc này càng không được dễ dàng ngã xuống, nhất định phải ở bên cạnh Jong Sun. Khi hai người đang dựa vào nhau, thì mẹ của Miju đến. Bà ấy nghe nói Jong Sun ngất xỉu thì rất lo lắng, nhưng khi thấy hai người ở cùng một chỗ lại rất tức giận, vì thế tiến lên tát cho Miju một cái. Sau đó, bà ấy và Kang Ho đi tới cửa phòng bệnh. Đúng lúc Jong Sun cũng vừa tỉnh lại. Bác sĩ, tôi chỉ cần nằm đây là có thể sống tiếp sao? Tôi chỉ cần nằm đây là có thể sống tiếp sao? Bởi vì đối tượng xem mắt sắp tới, cho nên Jong Sun muốn về nhà. Nhìn bà ấy cầu xin bác sĩ, mẹ của Miju cũng không nhịn được nữa. Vào lúc này bà ấy quyết định sẽ giấu chuyện về hai đứa nhỏ, không để Jong Sun lại thêm lo lắng. Sau khi xuất viện, Jong Sun liên lạc với đối tượng xem mắt. Bà ấy không ngừng nói xin lỗi, lại không nghĩ tới cô gái ấy chỉ nói qua loa hai câu, liền trực tiếp cúp máy. Jong Sun đoán nhất định là Miju đã nói cái gì đó, nên bà ấy một mình đến tìm Miju và chất vấn cô ấy vì sao lại can thiệp vào hôn nhân của Kang Ho. Lúc trước không phải đã giao hẹn với bà ấy rồi sao? Nhìn thấy Miju không biết phải nói như thế nào, mẹ Miju cũng đi ra. Bà ấy lớn tiếng mắng Jong Sun không nên vì con mình mà lại đi mắng con cái của người khác, còn nói người gây ra tất cả những chuyện này là Kang Ho, dựa vào cái gì mà lần nào cũng là Miju chịu ấm ức. Những lời này đã khiến cho Jong Sun không nói được gì, mà ở bên này, Sam Sik đang tính lấy trộm túi xách Kang Ho định tặng cho Jong Sun. Lúc anh ta định đem nó đi bán thì phát hiện trong túi có một tờ giấy xét nghiệm ADN và một cái thẻ nhớ. Anh ta hỏi Kang Ho đây là cái gì. Kang Ho lại nói không biết, không nhớ rõ. Vì vậy, anh ta lắp thẻ nhớ vào máy tính, nhưng thử mật khẩu mấy lần đều không đúng. Vào lúc anh ta ra ngoài để nghe điện thoại, thì Kang Ho đi lại ngồi trước máy tính. Anh ấy gõ ra những con số xuất hiện trong đầu anh ấy, vậy mà lại mở được. Bên trong có một vài file ghi âm. Khi Sam Sik đi vào và nhấn vào phím phát, nội dung trong đó khiến hai người trợn tròn mắt. Thì ra là khi lão Ô và đại biểu xong lên kế hoạch trừ khử thư ký, Kang Ho đã lén ghi âm lại. Hơn nữa đại biểu xong còn nói nếu thật sự xảy ra chuyện thì sẽ để Kang Ho làm đệm lưng. Nghe xong Kang Ho liền trở nên ngơ ngác. Dù sao thì anh ấy vẫn chưa khôi phục trí nhớ, nhưng Sam Sik lại cảm thấy đây là chuyện tốt, bởi vì lão Ô đang tranh cử tổng thống. Sam Sik quyết định sẽ tống tiền hắn ta. Anh ta còn dặn dò Kang Ho đừng nói với Jong Sun, anh ta nhất định sẽ điều tra chân tướng vụ tai nạn xe của Kang Ho. Kang Ho cứ như vậy mà tin tưởng anh ta. Ngày hôm sau, anh ấy đi đến trước mộ của cha mình. Kể từ khi biết mẹ mình bị bệnh, Kang Ho luôn nhớ tới bố và cảm thấy rất đau lòng. Trong khi anh ấy đang buồn bã ở một mình, thì Jong Sun cũng đến đó. Bà an ủi con trai mình không cần phải buồn và nói rằng nếu mình chết rồi thì phải chôn cất ở đây. Mẹ, con cầu xin mẹ, làm ơn đừng bỏ con. Mẹ.
Nhìn đứa con trai của mình rơi nước mắt, Jong Sun biết mình không nên suy nghĩ tiêu cực như thế. Sau đó bà ấy đã đi đến tìm mẹ của Miju để xin lỗi và nói rằng mình cũng không biết phải làm sao, là một người mẹ, bà ấy sao có thể nhẫn tâm bỏ lại Kang Ho mà rời đi. Miju ở trong phòng cũng rơi nước mắt, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Hôm nay hai tên thuộc hạ của đại biểu Song chuẩn bị rời khỏi thôn. Sam Sik giả vờ muốn đi nhờ xe, trên thực tế là muốn thăm dò nhà lão Ô ở đâu, bởi vì trước đó có một số giao tình nên hai người này cũng nói thật cho anh ta biết. Vì thế Sam Sik chạy tới nhà lão Ô để tìm hiểu xung quanh. Khi Ha Giang lái xe ra ngoài, anh ta liền lén lút đi theo. Lần thứ hai khi Ha Giang đang chuẩn bị đi, Sam Sik cố ý chạy lên đụng vào xe. Thấy vậy, Ha Giang vội vàng xuống xe, nhưng rất nhanh sau đó Sam Sik lấy ra báo cáo xét nghiệm ADN, còn đưa bản ghi âm cho Ha Giang nghe. Mặc dù nghe thấy người khởi xướng mọi chuyện là cha mình, nhưng Ha Giang cũng không tin cho lắm, liền xé nát bản báo cáo. Vào lúc cô ấy định rời đi, thì Sam Sik nói ra tên của Kang Ho. Quả nhiên Ha Giang dừng lại, cô hỏi Sam Sik muốn gì. Sam Sik nói 200 triệu won. Ha Giang vô cùng vui vẻ đồng ý, còn bảo Sam Sik 1 giờ nữa đến chỗ này để nhận tiền. Đương nhiên là Sam Sik vui mừng khôn xiết, anh ta gọi điện thoại cho Kang Ho, nhưng còn chưa kịp nói xong, vừa ra khỏi cửa, anh ta đã bị một chiếc xe hơi chặn lại. Trên xe là người của lão Ô, vì vậy không lâu sau Sam Sik bị đưa đến một nhà kho. Anh ta nói đồ là của Kang Ho, nhưng thuộc hạ mà lão Ô phái tới cho rằng Kang Ho đã trở thành kẻ ngốc nên không thể sai anh ta làm điều đó. Vừa nói xong thì một chiếc xe lao vào. Người của đại biểu Song cũng muốn đến cướp máy tính. Việc này làm cho lão Ô hoài nghi Sam Sik chính là do ông ta phái tới. Thừa dịp lúc bọn họ đang đánh nhau, Sam Sik đã lén lút chạy trốn. Vào buổi tối Ha Giang đi tìm lão Ô và hỏi thư ký của hắn ta là bị ai giết. Lão Ô một mực khẳng định là Kang Ho, nhưng Ha Giang đã không còn tin hắn ta nữa rồi. Thấy mọi thứ không thể giấu được nữa, lão Ô dứt khoát thừa nhận, đồng thời cũng cảnh cáo Ha Giang, người hạ thuốc Kang Ho là cô ta, đừng có nghĩ là mình có thể thoát khỏi liên quan. Đây là lần đầu tiên Ha Giang cảm nhận được sự đê tiện của cha, nhưng cô ấy không có năng lực phản kháng, thậm chí còn bị buộc phải kết hôn với người mình không thích. Hôm đó đại biểu Song cũng đến chúc mừng. Tuy rằng hận ông ta đến thấu xương, nhưng ở đó có rất nhiều người, lão Ô chỉ có thể nín nhịn. Khi hôn lễ bắt đầu, Ha Giang mãi không xuất hiện. Thì ra đại biểu Song tặng cho cô ấy một món quà vô cùng lớn, đó là nói cho cô ấy biết tình hình hiện tại của Kang Ho. Khi cô ấy chạy đến, nhìn thấy dáng vẻ của Kang Ho, trong lòng Ha Giang cảm xúc lẫn lộn. Cô ấy cũng không trở lại hôn lễ nữa, mà một mình lặng lẽ rời đi. Trong khi đó, làm thế nào Kang Ho cũng không gọi được cho Sam Sik. Hôm nay anh ấy sẽ đi chơi cùng với mẹ, nên đã mặc chiếc áo khoác đã lâu không mặc thì phát hiện trong túi áo có một chiếc điện thoại mà anh ấy chưa thấy bao giờ. Đúng lúc này Jong Sun cũng đi ra. Hôm nay bà ấy ăn mặc trang điểm rất đẹp. Kang Ho vội vàng cất chiếc điện thoại đi. Sau đó hai mẹ con đến nhà hàng ăn tối. Jong Sun lấy ra một quyển nhật ký, trên đó ghi tất cả những việc bà ấy muốn làm với con trai mình. Kang Ho cũng đồng ý sẽ cùng bà ấy làm hết những việc này. Trong khi hai mẹ con đang tận hưởng những giây phút ấm áp, thì cảnh sát đã tìm thấy thi thể của thư ký. Điều này sẽ ảnh hưởng đến cuộc bầu cử của lão Ô, cho nên hắn ta tức giận đến tìm Ha Giang, như một tên điên dạy dỗ cô ấy, sau đó còn khóa cửa nhốt cô ấy trong phòng. Bởi vì lo lắng đại biểu Song không còn ủng hộ hắn ta nữa, nên lão Ô quyết định sẽ làm một số chuyện. Hắn ta nhắm mục tiêu vào trang trại lợn của Jong Sun. Vì vậy vào nửa đêm, Jong Sun nhận được điện thoại nói trang trại lợn đang cháy. Bà ấy lao vào đám cháy muốn cứu đàn lợn con, nhưng kết quả cũng giống như năm đó. Ngọn lửa quá lớn, bà ấy không thể làm gì được. Vào giờ phút này trái tim Jong Sun như vỡ ra trăm mảnh, vì để đưa mẹ ra ngoài, Kang Ho bất đắc dĩ phải đập vỡ cửa kính. Vốn dĩ nghĩ để mẹ nhảy ra ngoài rồi anh ấy cũng nhảy ra sau, nhưng lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Kang Ho liền ngã xuống đất, mà cũng chính bởi vì việc này, ký ức của anh ấy cũng dần dần trở lại. Ở bên kia lão Ô cũng đi tìm đại biểu Song. Hắn ta biết chuyện của thư ký là do đại biểu Song đã tố cáo hắn, nhưng đại biểu Song lại nói chuyện này không liên quan gì đến mình. Hơn nữa cho dù thật sự bị bại lộ, người đầu tiên gặp họa cũng là lão Ô. Lão Ô nghe xong thì cũng xé luôn lớp mặt nạ, sau đó cảnh cáo đại biểu Song nếu không giúp mình thì sẽ vạch trần tất cả những chuyện mà ông ta đã gây ra. Đến lúc đó đừng nói đến công ty, có khi nửa đời sau cũng chỉ có thể ở trong tù. Cuối cùng hai người cũng thỏa thuận xong mọi chuyện, nhưng bọn họ không biết rằng Kang Ho không những không chết trong lửa, hơn nữa lúc Sam Sik trở về còn nhìn thấy có một số người bịt mặt đang đứng gần trang trại lợn, cho nên vụ hỏa hoạn này có thể là cố ý gây nên. Nhưng khi anh ta định nói điều này với cảnh sát thì Jong Sun bên cạnh vội vàng ngăn lại. Nhìn vẻ mặt bất an của Jong Sun, Miju nhận ra rằng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Cô ấy đã ép hỏi Sam Sik nên đã biết những chuyện xảy ra gần đây. Vì không để Kang Ho gặp nguy hiểm nữa, cô ấy đến tìm Jong Sun và đề nghị báo cảnh sát. Jong Sun khẩn trương nhìn bốn phía xung quanh, sau khi chắc chắn không có ai nghe lén thì bà nói những thứ đó đã không còn quan trọng nữa rồi, bà ấy sẽ đưa Kang Ho đi nơi khác. Sau đó Jong Sun kể cho cô ấy nghe cái chết của ba Kang Ho. Bà ấy hy vọng Kang Ho sẽ không trải qua chuyện tương tự, cho dù là phải liều mạng cũng phải đưa anh ấy thoát khỏi nguy hiểm. Nói xong thì Jong Sun cũng rơi nước mắt lã chã. Miju muốn an ủi bà ấy và nói cho bà ấy biết lúc Kang Ho chuẩn bị cho kỳ thi tư pháp vẫn luôn hát những bài Jong Sun yêu thích. Từ trước tới giờ anh ấy chưa bao giờ trách Jong Sun, mà vẫn thường nhớ tới bánh kếp đậu xanh do Jong Sun làm. Nghe đến đây Jong Sun cũng nhận ra, thì ra Miju chính là người yêu trong nhật ký của Kang Ho.
và họ còn có 2 đứa con. Nghĩ đến thái độ trước kia đối với Mizu, Jong-sun không ngừng nói xin lỗi với cô ấy, đồng thời cũng nói cho Mizu biết Kang Ho chưa bao giờ bỏ rơi cô, là vì báo thù cho bố mới tiếp cận con gái của kẻ thù. Đúng lúc này thì Kang Ho tỉnh lại, gương mặt đầy nước mắt nhìn Jong-sun và Mizu, đang định nói điều gì đó thì cảnh sát xông vào làm gián đoạn. Choi Kang Ho, anh bị tình nghi đã sát hại cô Hwang Soo-hyun, chúng tôi phải bắt giữ anh khẩn cấp. Khi đến đồn cảnh sát lấy ra hình ảnh Kang Ho đẩy xe xuống nước. Đối mặt với những lời chất vấn không ngừng của bọn họ, Kang Ho đột nhiên phát bệnh, anh ấy hét lên rằng muốn ăn cơm, còn cướp lấy tô mì gói của người bên cạnh. Thấy tình cảnh không thể khống chế được, cảnh sát đành phải từ bỏ cuộc thẩm vấn lần này. Nhưng khi trở về nhà, Jong-sun đột nhiên nói một câu: mẹ đã cực khổ chờ con rất lâu như vậy, con không định nói gì với mẹ sao? Thì ra Kang Ho đã khôi phục trí nhớ. Jong-sun tha thiết hy vọng anh ấy không báo thù nữa, nhưng anh ấy lại nói nếu như không phản kích, nguy hiểm sẽ không bao giờ được giải quyết, thậm chí còn có thể làm hại đến người bên cạnh. Lúc này Jong-sun hối hận vì đã đốt hết chứng cứ, nhưng Kang Ho đã chuẩn bị hết rồi. Ngày hôm sau anh ấy đi ra ngoài, đến gặp 2 đứa trẻ đang chơi ở đầu thôn, anh ôm 2 đứa bé đó vào lòng. Cái ôm này không phải là với thân phận bạn bè, mà là một người cha. Sau đó anh ấy đến gặp Mizu, khi anh ấy nói mình khôi phục lại trí nhớ, Mizu liền ngơ ra. Sau đó cô khóc và kể những năm tháng không dễ dàng, nhưng cũng may mắn Kang Ho đã trở lại. An ủi xong tất cả mọi người xung quanh, Kang Ho liền đi làm việc của mình. Cũng vào lúc này, đại biểu Song được đám thuộc hạ báo tin mà biết được, khi chiếc xe được vớt lên, cửa vào và cửa sổ đều bị khóa trái. Điều đó có nghĩa là thư ký không chết trong xe, mà là có người cố ý để xác vào trong đó. Đúng lúc này lão Ô gọi điện thoại tới, đại biểu Song bỗng nhiên tỉnh ngộ. Hắn ta không chỉ giết người, mà còn muốn biến ông ta trở thành công cụ chịu tội thay. Ở phía bên này, Mizu đang dọn dẹp album thì phát hiện ra một đoạn video mà mấy đứa trẻ vô tình quay lại. Là video khi Ha Giang đến thôn, mà trong video, Ha Giang đang đổ bột gì đó vào chai nước, cho nên sau đó Kang Ho mới xảy ra tai nạn xe. Để tìm hiểu mục đích của Ha Giang là gì, Mizu kéo theo Sam Sik chạy đến trước cửa nhà Ha Giang nghe ngóng tình hình. Tuy nhiên, mấy ngày liền đều không thấy bóng dáng Ha Giang. Vì vậy, Mizu mạo danh là bạn cùng lớp, cố ý hỏi bảo mẫu Ha Giang đang ở đâu. Bảo mẫu nhất thời cảm thấy rất lo lắng, nhưng cũng không nói vị trí cụ thể. Lúc này Mizu nhớ lại hồi trước khi đi làm móng, Ha Giang từng nói bố mình rất lợi hại, nên có thể tùy ý lấy hóa đơn ghi chép trong trung tâm y tế. Sau đó, Mizu vội vã chạy đến trung tâm y tế. Khi bọn họ sắp tìm thấy Ha Giang, thì Kang Ho cũng đến một cửa hàng hải sản. Trước đó anh ấy đã nhờ ông chủ cửa hàng dẫn thư ký rời đi, nhưng bây giờ thư ký đã chết, chủ cửa hàng hải sản cũng đã đổi rồi. Kang Ho bất đắc dĩ chỉ có thể hỏi thăm nơi khác. Cuối cùng anh ấy nghe nói rằng 1 năm trước ông chủ đã trở về quê. Anh ấy chạy đến đó ngay lập tức và đã gặp ông chủ như mong muốn, nhưng khi nhìn thấy anh ấy, ông chủ liền bỏ chạy ngay lập tức. Thấy thế Kang Ho cũng đuổi theo. Sau đó vì anh ấy hỏi nhiều quá nên ông chủ mới nói ra thư ký đã bị truy đuổi sau đó tự sát. Hóa ra là đêm đó trên đường rời đi, họ bị một chiếc thuyền đuổi theo. Những người đó đến để tìm cô thư ký. Để không bị bắt về và chịu tra tấn, thư ký nhảy xuống biển trong tuyệt vọng. Lúc đó ông chủ có liên lạc với Kang Ho, nhưng anh ấy không trả lời điện thoại. Sau đó, nghe nói rằng anh ấy đã trở thành một kẻ ngốc, ông chủ sợ bị liên lụy, cho nên mới trốn ở nơi này. Sau khi nghe hết mọi chuyện, thì Kang Ho vô cùng tự trách mình. Còn ở bên này, Mizu và Sam Sik đi vào bệnh viện. Sau đó họ đi vào thang máy, muốn tìm phòng bệnh của Ha Giang, nhưng ở trong thang máy còn có người khác. Khi hắn ta vô tình để lộ hình xăm trên tay, Sam Sik nhớ lại lần đó mình bị bắt cóc, thì xác định đây là người của lão Ô. Sam Sik và Mizu liền đi theo hắn ta. Quả nhiên người đàn ông đó đi đến một phòng bệnh, nhưng người canh gác ở đó không chỉ có mình anh ta, muốn đi vào thì phải tính kế. Sau đó bọn họ trốn vào phòng giặt ủi. Bên này, cảnh sát cũng tìm đến nhà Jong-sun. Bọn họ nói muốn xác nhận một vài chuyện với Kang Ho, nhưng Kang Ho lại không có ở nhà. Jong-sun hoảng loạn nói anh ấy đang ngủ, nhưng cảnh sát không hề tin, liền đẩy bà ấy ra và đi vào phòng. Tuy nhiên, điều khiến bọn họ không ngờ tới là Kang Ho đang trùng chăn và hét lên. Jong-sun thấy thế vội vàng tiến lên ôm anh ấy, còn yêu cầu cảnh sát lấy ra giấy triệu tập, nếu không có mà làm bệnh tình của Kang Ho trở nên tồi tệ hơn thì bà ấy nhất định sẽ truy cứu trách nhiệm. Hai người nghe xong thì hoảng hốt rời đi, nhưng họ không bao giờ có thể tưởng tượng được người trong chăn không phải là Kang Ho, mà là người công nhân thế thân Kang Ho. Sau khi ra ngoài, cảnh sát lại đến tìm trưởng thôn. Họ nói Kang Ho có liên quan đến một vụ án mạng. Mặc dù việc này làm trưởng thôn giật mình, nhưng ông ấy vẫn không nói Kang Ho đã bình phục. Ông ấy quyết định nói chuyện này cho Jong-sun, nhưng Jong-sun đã đến nhà Sam Sik. Bởi vì thời gian còn lại không còn nhiều, nên Jong-sun muốn gọi mẹ của Mizu đến cùng đánh bài. Mẹ của Sam Sik còn mắng kỹ thuật đánh bài của bà ấy không tốt, còn nói rằng gần đây bà ấy rất kỳ lạ, hết hát lại nhảy, lại còn uống rượu. Nghe nói khi một người đột nhiên trở nên bất thường, điều đó có nghĩa là họ sắp chết. Những lời này vừa nói xong, mẹ của Mizu không thể chịu được nữa. Bà ấy là người duy nhất biết Jong-sun bị bệnh nan y, cho nên đã nổi giận với mẹ Sam Sik, ngụ ý là mẹ của một tên trộm.
Sao có thể nói những lời như vậy với mẹ của một công tố viên? Thế là có ý gì? Hai người cứ như vậy mà cãi nhau. Khi Jong Sun cố gắng giảng hòa, rốt cuộc mẹ của Sam Sik cũng nói ra tiếng lòng. Từ trước đến nay, Sam Sik và Kang Ho là người ở hai thế giới khác nhau. Trong quá khứ, mọi người đều vây quanh Kang Ho, sau đó anh ấy trở thành một kẻ ngốc. Mọi người vẫn yêu thương anh ấy, còn con trai của mình, nó giống như một con chuột qua đường, lúc nào cũng bị kéo ra để so sánh. Nhìn thấy vợ mình ngày càng kích động, cha của Sam Sik liền kéo bà ấy ra ngoài, nhưng mẹ của Miju không muốn Jong Sun chịu ấm ức, lập tức đuổi theo, nói rõ bệnh tình của Jong Sun. Giờ khắc này mấy người đều trở nên trầm mặc, nghĩ đến vừa rồi mình đã nổi giận với Jong Sun như vậy. Mẹ Sam Sik gấp gáp quay lại, bà ấy chất vấn Jong Sun tại sao không nói sớm, nhưng vẫn chưa nói được vài câu, đã không kìm được nước mắt được. Hai người ôm lấy nhau nói xin lỗi, đây cũng là trả lời cho câu nói tình bạn thực sự là gì. Trong khi đó, Kang Ho đi tìm một kiểm sát viên, trước kia ông đã từng nhận ân huệ của anh ấy, cho nên đồng ý giúp anh ấy đối phó với lão Ô và đại biểu xong. Kang Ho đã đưa tất cả chứng cứ cho kiểm sát viên lo lắng anh ấy sẽ bị trả thù, nhưng anh ấy đã quyết phải đòi lại công bằng cho người cha đã chết và những nạn nhân xấu số khác. Sau đó, Kang Ho lại đến bệnh viện của Ha Giang, bởi vì giả mạo là y tá, Miju đã vào được phòng bệnh của Ha Giang. Lúc đầu, Ha Giang không muốn nói chuyện với cô ấy, cho đến khi nghe thấy tên của Kang Ho, còn có những chuyện lão Ô đã làm đối với gia đình bọn họ, Ha Giang liền hiểu mình nên làm gì, nếu không sẽ luôn sống trong đau khổ. Vì vậy, khi những người bên ngoài cửa chuẩn bị bước vào, Ha Giang phối hợp với Miju giả vờ bị sốc, ngay cả giường cũng bị đẩy ra ngoài. Không đợi mấy người canh gác hiểu chuyện gì đang xảy ra, Sam Sik cũng chạy ra giúp đỡ. Cứ như vậy bọn họ chạy ra đến cửa, đúng lúc Kang Ho cũng chạy tới. Sau đó bốn người rời đi bằng xe tải. Mặc dù tạm thời đã an toàn rồi, nhưng thế lực của lão Ô rất lớn, bọn họ phải tìm một nơi bí mật mới có thể hoàn thành những công việc sau đó. Nói đến đây Sam Sik có một chủ ý. Anh ấy đã nợ một số tiền lớn của tổ chức xã hội đen, đôi khi nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Sam Sik cùng mấy người họ đi đến chỗ của tổ chức xã hội đen. Thủ lĩnh tổ chức cảm thấy rất ngạc nhiên, hắn cho rằng Sam Sik đến là để nộp mạng, thì Kang Ho lấy ra thẻ công tố viên, bởi vì cho vay nặng lãi là bất hợp pháp, nên Kang Ho chỉ nói mấy câu đã dọa được tên thủ lĩnh. Sau đó, thủ lĩnh không những tươi cười nghênh đón, mà còn xóa nợ cho Sam Sik, sau đó còn để bọn họ ở lại đây. Buổi tối, Ha Giang hẹn Kang Ho nói chuyện riêng. Cô ấy hỏi Kang Ho có từng yêu mình không, Kang Ho chỉ im lặng không nói. Ha Giang lại nói tiếp, thật ra mình đã sớm nhìn ra, trong lòng Kang Ho có hình bóng người khác, mà người này chính là Miju. Nghe đến đây Kang Ho cũng thừa nhận. Miju ở ngoài cửa vừa hay nghe thấy Kang Ho cũng yêu mình sâu đậm. Khi Kang Ho chuẩn bị tìm kiếm bằng chứng mới, thì cô ấy nói với Kang Ho, anh phải quay trở lại đấy. Sau khi trở về, phải ở bên cạnh em suốt phần đời còn lại, anh biết chưa? Kang Ho ôm chặt Miju. Đúng lúc này thì bên ngoài pháo hoa được bắn nở rộ, dường như là báo trước cuộc sống của họ sẽ bước sang một trang mới. Ở bên này, hai tên thuộc hạ của đại biểu Song cũng đến thôn. Vốn dĩ là bọn họ muốn trừ khử Kang Ho, nhưng đi một vòng mới phát hiện ra phía sau vẫn luôn có một chiếc xe đi theo, nên họ đã dẫn chiếc xe đó đến nhà máy rượu vang, muốn xem rốt cuộc đối phương có mục đích gì. Kết quả tất cả đều là người quen, thì ra đại biểu Song đã sớm chuẩn bị qua cầu rút ván, nên bọn họ muốn phản kháng lại. Sau đó, dân làng cũng kéo đến chỗ đó. Sau khi bị chế ngự thì bọn họ quyết định sẽ đứng về phía Kang Ho. Ngày hôm sau Jong Sun gọi điện thoại thông báo cho Kang Ho. Kang Ho nói vở kịch hay bây giờ mới chỉ là bắt đầu mà thôi. Hôm nay là ngày lão Ô đi vận động bầu cử, Kang Ho cũng tới đó. Nhìn hắn ta đứng phát biểu trên sân khấu, khi hắn ta đang tận hưởng tất cả những thứ mà vinh quang đem lại, thì Kang Ho đi tới trực tiếp bắt tay hắn. Giây phút này bầu không khí như bị ngừng lại. Để không làm cho mình xấu hổ trước mặt công chúng, lão Ô đã kéo Kang Ho đi vào phòng làm việc. Hắn hỏi Kang Ho tới là để báo thù sao? Không nghĩ tới Kang Ho nói mục tiêu lần này không phải là hắn, mà là người 35 năm trước đã hại bố anh ấy. Đại biểu xong, sau đó Kang Ho đề nghị lão Ô ra tòa làm chứng. Nếu hắn ta làm việc này, thì anh ấy sẽ giúp hắn ta che đậy tất cả các tội ác của mình. Ngược lại, nếu hắn không làm việc này, thì Ha Giang sẽ xuất hiện tại tòa. Đến lúc đó đừng nói là làm tổng thống, có khi còn phải ngồi tù mục xương. Nghe xong lão Ô bắt đầu dao động. Đối với hắn ta, Ha Giang ở đâu không quan trọng là mình còn có thể có danh lợi. Cuối cùng lão Ô nói với Kang Ho, đại biểu Song đã cấu kết với nhiều quan thương, muốn lật đổ ông ta không phải là chuyện dễ dàng. Một khi thất bại, những người xung quanh cũng sẽ gặp họa. Lúc này Kang Ho đã chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc chiến, có lẽ là ông trời cũng giúp anh ấy. Một tên thuộc hạ của đại biểu Song đi tìm ông ta. Hắn ta không rõ tại sao mình rất siêng năng làm việc, mà đại biểu Song vẫn muốn giết hắn. Nghe hắn nói xong đại biểu Song nở nụ cười, không chỉ nói đối phương chỉ là một tay sai quèn, còn nói mình còn phải đi công tác. Bây giờ hắn ta đã chủ động đến cửa, thì hãy tận hưởng giây phút cuối cùng này đi. Lúc này đại biểu Song vô cùng tự tin, nhưng ngay sau đó người đàn ông đã lấy điện thoại ra, bày tỏ rằng những gì ông ta vừa nói đã được ghi âm lại. Đại biểu Song tức giận muốn giết chết người đàn ông. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, thì Kang Ho xuất hiện với tư cách là công tố viên. Song Ubek.
Tôi nghi ngờ ông gây ra thương tích và cố ý giết người, nên cần bắt giữ khẩn cấp. Cậu đang nói cái gì vậy? Hóa ra tất cả mọi thứ đã được lên kế hoạch trước. Đêm hôm trước, người đàn ông đã liên lạc với Kang Ho, biết được hắn cũng muốn trả thù Đại Biểu Song. Kang Ho nói cho hắn biết chỉ có một cách, đó là đưa Đại Biểu Song ra tòa. Sau đó, Kang Ho tổ chức họp báo, anh ấy nói rằng sẽ đích thân thẩm vấn Đại Biểu Song. Nhìn thấy tin tức này, trong lòng Jong Sun có trăm nghìn cảm xúc đan xen. Sau đó bà ấy mời dân làng tham dự phiên tòa. Trên đường đi, Jong Sun nghĩ đến người chồng đã mất. Cuối cùng bà ấy đã chờ được đến ngày hôm nay. Khi thấy Kang Ho mặc quần áo công tố viên xuất hiện, Jong Sun biết lần này bọn họ chắc chắn sẽ giành chiến thắng. Khi người đàn ông được gọi lên, Kang Ho liền hỏi hắn, tại sao Đại Biểu Song lại muốn giết hắn? Người đàn ông nói rằng bởi vì anh ta đã biết quá nhiều điều. Hơn nữa, đây không phải lần đầu tiên Đại Biểu Song làm như vậy. Trước đó nói là sa thải nhân viên, nhưng thật ra đều là bị diệt khẩu. Nghe đến đây, Kang Ho cũng nói ra chuyện của nữ thư ký. Anh ấy nói rằng trước khi chết, nữ thư ký đã để lại một cái USB, trong đó có những chuyện đen tối mà Đại Biểu Song đã làm. Đại Biểu Song không ngờ Kang Ho có thể tìm ra những thứ này. Khi ông ta đã cố phủ nhận tất cả, thì Kang Ho mời một nhân chứng khác lên tòa. Người đàn ông này không phải là ai khác, mà chính là lão Ô. Hắn ta rất nóng lòng muốn xóa bỏ quan hệ với Đại Biểu Song. Hắn còn nói trong 3 thập kỷ gần đây, mình đã tố cáo vô số lần, nhưng tất cả đều chìm xuống biển. Hơn nữa, nữ thư ký khi còn sống còn đang mang thai, đứa trẻ này là của đại diện Song. Đại Biểu Song nghe xong không biết nên khóc hay nên cười, ông ta đứng lên lớn tiếng nhục mạ lão Ô, còn đem chuyện lúc trước hắn ta muốn hại Kang Ho nói ra hết. Nhìn thấy cảnh chó má cắn nhau, Jong Sun ngồi ở dưới cũng cắn răng chịu đựng. Bà ấy biết mình không thể gục ngã vào lúc này, bà ấy nhất định phải nhìn thấy những kẻ ác bị trừng phạt, thì chồng bà và bà mới có thể nhắm mắt được. Nhìn bộ dạng phát điên của Đại Biểu Song, lão Ô trầm mặc che giấu đi sự chế giễu, nhưng đúng lúc này Ha Giang lại đứng lên, tiếp lời của Đại Biểu Song. Ha Giang nhắc đến việc mình đã cho Kang Ho uống thuốc mê. Cô ấy nói rằng mình đã bị lừa, mà người lừa gạt chính là bố cô ấy, lão Ô. Ông Ô giải thích rằng tất cả mọi chuyện là lỗi của mình. Kể từ khi ông tham gia bầu cử tổng thống, Đại Biểu Song thường xuyên đến uy hiếp, bởi vì hắn ta không muốn chung ô dù với Đại Biểu Song nên mới lợi dụng Ha Giang để giết Kang Ho. Kang Ho lại hỏi lý do vì sao làm như vậy. Lão Ô dừng lại một lúc, sau đó nhắc đến vụ án 35 năm trước. Kang Ho chỉ có chờ thời khắc này, mà lão Ô lại tiếp tục nói tiếp, đem tất cả mọi chuyện đổ lên đầu Đại Biểu Song. Nhìn bộ dạng không biết xấu hổ của bố mình, Ha Giang liền tố cáo, rõ ràng là hắn ta muốn giết Kang Ho. Đối với những chuyện này, lão Ô cũng đã sớm có chuẩn bị. Hắn ta lấy ra một tờ giấy chẩn đoán tâm thần, bày tỏ rằng Ha Giang bị bệnh rất nặng, lời nói của cô ấy không thể sử dụng làm bằng chứng. Lần này Ha Giang hoàn toàn sụp đổ, cô không nghĩ rằng là một người cha mà lão Ô lại có thể làm được đến bước này. Nhìn bộ dạng giả vờ của hắn ta ở trước mặt người khác, Ha Giang liền nói hắn ta và Đại Biểu Song là đồng lõa, và chính hai người này đã giết cha của Kang Ho. Nói xong tất cả mọi người đều cảm thấy khiếp sợ, nhưng lão Ô vẫn không chịu thừa nhận. Sau đó Kang Ho nhắc đến con của nữ thư ký, hóa ra trước khi tự tử, nữ thư ký đã bí mật giấu đứa trẻ đi, bây giờ đứa bé đã lớn từng này, giờ chỉ cần làm giám định quan hệ cha con là có thể chứng minh những gì Ha Giang nói. Lần này đến lượt lão Ô hoảng hốt, hắn ta lấy lý do mình là ứng cử viên tổng thống và nói rằng đây là âm mưu đen tối muốn bôi nhọ hắn. Nhưng Kang Ho không cho hắn cơ hội chạy trốn, còn nói với hắn ta anh ấy sẽ dùng thân phận là công tố viên để bắt khẩn cấp hắn ta và Đại Biểu Song vì có liên quan đến vụ án trong quá khứ. Tất cả bọn họ đều không thể chạy thoát. Nhìn thấy con trai mình đã làm được điều đó, Jong Sun nhịn không được mà đứng lên. Dưới ánh mắt của mọi người, bà hét lên, muôn năm chơi Kang Ho vạn tuế. Cuối cùng Kang Ho cũng hoàn thành tâm nguyện của mẹ, từng là một quan thương có quyền có thế, chớp mắt cái đã biến thành tù nhân. Ngày hôm sau là sinh nhật của Jong Sun, đó cũng là ngày mà dân làng tổ chức lễ mừng thọ cho bà ấy. Bà ấy kể về lòng biết ơn và sự luyến tiếc của mình trong những năm qua, và lấy chiếc nhẫn cưới mà chồng tặng bà ấy, tặng lại cho Mizu. Bà ấy hy vọng hai người sẽ mãi mãi yêu nhau, cũng giống như bà và chồng mình, mặc dù đã xa nhau rất lâu rồi, nhưng rất hy vọng kiếp sau sẽ gặp lại nhau. Có lẽ là dự cảm được cái gì đó, đêm nay Kang Ho muốn ở cùng Jong Sun, anh ấy hát ru Jong Sun ngủ. Nhưng hát được một hồi thì Jong Sun cũng ra đi. Giây phút đó nước mắt Kang Ho không ngừng tuôn rơi, anh ấy muốn làm chút gì đó nhưng lại không thể làm bất cứ điều gì. Trong tang lễ, mọi người dân trong làng đều rất buồn. Đột nhiên Kang Ho nhớ đến Jong Sun từng dạy anh ấy làm thế nào để tổ chức một buổi lễ. Anh ấy lấy lại tinh thần và đứng dậy, như những gì mà mẹ đã dạy, hát xong một bài hát. Mặc dù nghe rất đau thương nhưng dân làng cũng hiểu được nguyện vọng lớn nhất của Jong Sun, đó là không muốn nhìn thấy họ buồn. Vì vậy, tất cả mọi người cùng nhau hát. Những ngày tháng sau này sẽ không còn Jong Sun nữa, nhưng mọi người đều cố gắng sống thật tốt. Sam Sik cũng thường xuyên đến thăm Ha Giang, mỗi lần đến đều mang quần áo cho Ha Giang, rõ ràng là đã thích cô ấy. Hai tên thuộc hạ của Đại Biểu Song cũng ở lại thôn, vui vẻ ở bên cạnh dân làng. Cả bộ phim không thấy sự xuất hiện của vợ trưởng thôn, cuối cùng cũng lộ diện rồi. Bà ấy là thiên kim tiểu thư của băng đảng xã hội đen, vốn định nói lời tạm biệt với trưởng thôn rồi rời đi, nhưng trước khi lên xe thì phát hiện mình đang mang thai, vì vậy bà ấy tiếp tục ở lại đó. Cuối cùng là Mizu và Kang Ho.
Bởi vì biết Kang Ho là cha ruột của mình nên con gái của Miju rất không vui. Cô bé cảm thấy buồn vì sau này lớn lên sẽ không được gả cho Kang Ho. Nhưng khi có hàng xóm mới chuyển đến, con trai nhà đó vô cùng đẹp trai, tiểu cô nương ngay lập tức thay lòng đổi dạ. Kang Ho tận hưởng hạnh phúc ở hiện tại. Khi sắp xếp lại ảnh gia đình, anh ấy tình cờ thấy bức thư mà Jong Sun để lại. Trong bức thư bà ấy nói lời xin lỗi của mình trong những năm qua, bởi vì đây là lần đầu tiên làm mẹ, cho nên sẽ có những lúc ngu ngốc và không đủ tốt. Mặc dù từng có lúc Kang Ho xem bà ấy là một người mẹ tồi, nhưng trên thực tế, mỗi giây, mỗi phút, bà ấy đều muốn trở thành một người mẹ tốt. Dường như Jong Sun vẫn luôn ở bên cạnh Kang Ho, đôi mắt của bà ấy vẫn luôn dịu dàng, tựa như bất kể lúc nào Kang Ho ngã xuống thì bà đều sẽ đỡ anh ấy lên. Sau khi điều chỉnh lại cảm xúc, Kang Ho cầu hôn với Miju, anh ấy bắt chước cha mình mang một con lợn đến. Mặc dù cũng bị chạy mất, nhưng kết thúc lại rất hạnh phúc. Thực ra, điều tốn nước mắt nhất của bộ phim này là câu chuyện giữa Jong Sun và con trai Kang Ho. Có sự kiên trì của một người mẹ, cũng có sự hiểu chuyện của một đứa con trai. Trên thế giới này không có ai là hoàn hảo, chúng ta đều là lần đầu tiên làm một đứa trẻ. Mẹ cũng là lần đầu tiên làm mẹ, vì vậy, ngay cả khi có những lúc thiếu sót và không hiểu nhau, thì cảm xúc trong lòng là không thể thay đổi. Bộ phim kết thúc, Ong Mật xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.